Bạn có bao giờ tự hỏi ai là người thật lòng ở bên khi bạn chẳng có gì trong tay? Hay chỉ thấy họ xuất hiện rầm rộ lúc bạn thành công, rồi lặng lẽ rời đi khi bạn sa cơ lỡ vận? Có khi nào bạn đặt trọn niềm tin vào một người, chia sẻ những bí mật sâu kín, để rồi chính họ lại là người khiến bạn tổn thương nhất khi bạn cần họ nhất? Có những mối quan hệ tưởng chừng là tri kỷ, nhưng hóa ra chỉ là sự lợi dụng khéo léo, mượn danh bạn bè để trục lợi. Cổ nhân đã nhìn thấu những góc khuất của lòng người từ ngàn đời. Người xưa dạy rằng, gần mực thì đen, gần đèn thì rạng. Chọn bạn mà chơi không chỉ là chọn người đồng hành, mà còn là chọn con đường định mệnh cho chính mình. Hôm nay, tôi sẽ cùng bạn khám phá những lời dạy sắc sảo của cổ nhân, giúp bạn nhận diện đâu là bạn chân thành, đâu chỉ là bè qua đường. Bạn thân mến, thế gian này rộng lớn vô cùng, vậy mà chúng ta lại có duyên gặp gỡ ở đây. Tôi tin rằng chẳng có sự gặp gỡ nào là ngẫu nhiên cả. Bạn đang ở đâu? Hãy để lại bình luận bên dưới, chia sẻ nơi bạn sống, để tôi có thể gửi đến bạn một lời chào thật ấm áp và chân thành. Ngay bây giờ, chúng ta sẽ cùng nhau lật mở những bài học sâu cay từ cổ nhân, những lời cảnh tỉnh giúp bạn tránh xa những mối quan hệ độc hại, bảo vệ trái tim mình khỏi những vết thương không đáng có. Hãy lắng nghe thật kỹ, vì chỉ một câu nói đúng lúc thôi, bạn có thể tránh được những lần bị tổn thương hay bị phản bội trong đời. 1. Bạn thật đến vào lúc ta khốn khó nhất. Người ta vẫn thường nói, hoạn nạn mới biết ai là bạn. Khi ta có tất cả, ai cũng muốn thân cận, nhưng khi chẳng còn gì trong tay, người thật lòng mới dám ở lại. Trong lúc mất mát, chầy chật, một cái nắm tay, một bữa cơm đạm bạc ai đó mời ta ăn cũng đủ khiến trái tim thấy ấm. Tăng Tử dạy rằng, bằng hữu chi giao, quý ư tín nghĩa. Tình bạn quý ở lòng tin và sự nghĩa khí. Những người bạn như thế, không cần nói nhiều, không cần khoa trương, chỉ cần họ lặng lẽ ở bên đúng lúc, ta sẽ mãi không quên. Năm xưa, khi Nguyễn Trãi bị liên lụy trong vụ án Lệ Tri Viên, dòng họ bị tru di, tiếng xấu ngàn năm, duy chỉ có một người, Phạm Như Mạch, dám âm thầm thu nhặt thơ văn, di sản của ông, lén lưu giữ suốt nhiều năm. Dẫu biết hành động ấy có thể bị tội liên lụy, ông vẫn lặng lẽ gìn giữ danh dự cho người bạn quá cố. Về sau, chính từ những tư liệu ấy, hậu thế mới có cơ hội phục hồi lại tên tuổi Nguyễn Trãi, đưa ông về đúng vị trí của bậc hiền triết. Một người bạn dám hy sinh danh phận để giữ lại tiếng thơm cho bạn mình giữa thời loạn, ấy chính là tình nghĩa vững như đá tạc. 2. Kẻ chỉ đến khi ta có tiền là bè, không phải bạn. Khi trong tay còn của cải, người ta dễ nhầm lẫn sự vây quanh là tình thân. Nhưng chỉ cần một biến cố xảy ra, tiền bạc không còn, thì thứ còn lại cũng chẳng phải tình người. Người khôn không đợi đến lúc trắng tay mới tỉnh ngộ, mà luôn âm thầm quan sát ai còn ở lại khi mình chẳng còn gì để trao. Lão Tử từng nói, khi mất đạo, người ta mới nói nhiều đến nhân nghĩa. Những mối quan hệ cứ phải nhắc mãi về tình nghĩa thường là những nơi mà tình nghĩa đã chẳng còn. Bạn thật đến bằng trái tim, bè đến bằng lòng tham. Càng ít trong túi, ta càng rõ trong lòng ai còn giữ mình như xưa. Năm 2009, khi khủng hoảng kinh tế quét qua, ông Nguyễn Văn Tâm, một chủ doanh nghiệp gỗ lớn tại Bình Dương, rơi vào cảnh nợ nần, phá sản trong 3 tháng. Những người từng chúc tụng, xưng huynh gọi đệ lập tức biến mất. Nhưng một người bạn học cũ tên Minh, vốn chỉ là công nhân kỹ thuật, tìm đến, đưa ông một mảnh đất nhỏ ở quê. Không nói nhiều, Minh chỉ bảo, nếu chưa thể làm lại, thì ít nhất hãy sống yên bình. Về sau, dù không lấy lại được sự nghiệp, ông Tâm vẫn thường nói, đời tôi không còn tài sản, nhưng còn giữ được một người bạn, vậy là quá đủ. Không phải lúc giàu sang mới biết quý ai, mà là khi tay trắng, ta mới thấy ai thật sự quý mình. 3. Bạn là người dám nói sự thật, không phải người chỉ biết khen. Ai cũng thích được khen,
Nhưng người chỉ biết gật đầu với mọi việc ta làm không phải là người yêu thương thật lòng. Một người bạn đúng nghĩa sẽ không ngại chỉ ra điều sai, vì họ quý ta hơn cả cảm giác dễ chịu tạm thời. Khổng Tử dạy rằng, người quân tử hòa mà không đồng, tiểu nhân đồng mà không hòa. Bạn tốt là người có thể khác ý kiến, nhưng vẫn giữ được sự tôn trọng. Trong cuộc sống, người ta thường ngại nghe sự thật, nhưng chính điều đó mới giữ mình khỏi đi lệch đường. Người bạn biết can ngăn là người đáng được biết ơn, không phải xa lánh. Có lần, tại một phòng tranh nhỏ ở Đà Lạt, họa sĩ Tường Vi tổ chức triển lãm cá nhân đầu tiên. Những lời khen có cánh tràn ngập. Chỉ có một người bạn thân, Hoài, đến gần, nhỏ nhẹ nói: "Bức mưa phố cổ của bạn đẹp thật, nhưng tôi thấy bạn đang vẽ để làm hài lòng người xem, chứ không còn là chính mình nữa." Tường Vi bối rối, nhưng về sau thừa nhận, chính câu nói đó khiến cô tìm lại cảm hứng ban đầu, không chạy theo thị hiếu nữa. Người bạn tốt không phải người chỉ cho ta ánh hào quang, mà là người kéo ta về lúc đang trôi xa khỏi chính mình. 4. Bè là kẻ cười trước mặt, nói xấu sau lưng. Nụ cười không còn là bảo chứng của lòng thành. Có những người khi đối diện thì hết lời thân mật, nhưng sau lưng ta lại gieo rắc hoài nghi, thêu dệt điều sai. Bè là như vậy, họ không chê bai trực diện, mà âm thầm phá vỡ lòng tin. Trang Tử từng ví, người ngồi dưới bóng cây không thấy mặt trời, cũng như kẻ chỉ nghe lời khen mà không thấy hiểm họa. Càng được tán tụng nhiều, càng phải tỉnh táo mà soi lại, bởi không phải ai đến gần cũng muốn điều tốt cho ta. Người chân thành chọn nói trước mặt, kẻ dối trá chọn thì thầm sau lưng. Vào những năm cuối thời Tây Sơn, có một viên tướng tên Phạm Văn Trị từng theo sát Quang Trung. Sau khi vua băng hà, triều đình rối loạn, Trị bị kẻ dưới quyền đâm sau lưng bằng cách dâng mật thư lên triều, vu cáo ông cấu kết với giặc. Điều trơ trêu là kẻ đó từng được Trị nâng đỡ từ khi chỉ là lính chạm. Khi mọi việc vỡ lở, lời Trị nói sau cùng là: kẻ thù ngoài trận dễ đánh, bè giả trong lòng mới đau. Không phải ai cũng xứng đáng để gọi là bạn, nhất là kẻ luôn miệng khen ta khi ta đang vinh quang. 5. Bạn tốt làm ta tốt hơn mỗi ngày. Tình bạn đích thực không phải là cùng nhau vui chơi, mà là cùng nhau trưởng thành. Một người bạn tốt là người giúp ta trở nên phiên bản tốt hơn, không bằng áp lực, mà bằng cảm hứng và giá trị. Mạnh Tử từng khuyên, gần người hiền như vào vườn lan, lâu ngày chẳng thấy hương mà thân thể cũng thơm. Gần bạn tốt là một sự lây lan tích cực. Cách họ sống khiến ta muốn sống tốt hơn, cách họ ứng xử khiến ta soi lại chính mình. Người như vậy, dù không nói đạo lý, vẫn là ánh sáng trong cuộc đời ta. Trong một ngôi chùa nhỏ ở vùng quê Quảng Nam, thầy Thích Tâm Trơn nuôi dạy hơn 10 chú tiểu mồ côi. Mỗi sáng, thay vì chỉ dạy giáo lý, thầy cho các em đọc thư viết tay của một người từng là học trò cũ, bác sĩ Lê Thanh Sơn. Trong thư, anh kể về những lần muốn bỏ nghề, những ca mổ sinh tử, và những lúc quay về nhớ ơn thầy mà đứng dậy. Những lá thư ấy trở thành tấm gương soi lòng cho lũ trẻ. Không ai ép buộc chúng sống tốt, nhưng chính hình ảnh đó khiến chúng không dám sống tầm thường. Bạn thật đôi khi không cần ở gần, chỉ cần sống đúng là đủ khiến ta học theo điều hay. Bạn thân mến, chúng ta vừa đi qua 5 lời dạy đầu tiên. Không biết đâu là lời khiến bạn dừng lại lâu nhất, suy ngẫm nhiều nhất. Nếu thấy những gì vừa nghe đúng với trải nghiệm của bạn, xin hãy dừng lại vài giây và bình luận số 1. Còn nếu bạn cảm thấy những lời dạy này chưa chạm đến điều bạn cần, thì cũng đừng ngần ngại bình luận số 2, để tôi có thể lắng nghe, thấu hiểu và cải thiện nhiều hơn nữa trong những video sau. Mỗi lời góp ý, mỗi dòng cảm nhận của bạn chính là nguồn động lực to lớn để hành trình cổ nhân dạy được tiếp tục và sâu sắc hơn từng ngày. Bây giờ, mời bạn cùng tôi bước tiếp vào những lời dạy tiếp theo nhé. 6. Bè hay rủ dê ta vào chỗ sai. Bè không phải là người khiến ta trưởng thành, mà thường là kẻ khiến ta trượt dài. Họ lấy danh nghĩa vui vẻ,
chịu chơi để mời gọi ta bước vào con đường tầm thường, thậm chí sai trái. Những lời rủ rê đầy hào hứng hôm nay chính là khởi đầu cho sự hối hận ngày mai. Khổng Tử từng dạy: gần mực thì đen, gần đèn thì sáng. Câu nói ấy không chỉ để dạy trẻ nhỏ mà là tấm gương soi suốt cả đời người. Người khôn không chọn bạn theo độ náo nhiệt, mà chọn người khiến mình tốt lên. Những kẻ thường xuyên kéo ta vào những chốn ăn chơi, lời nói tục tằn, hành động xô lệch, dù thân mấy cũng phải lùi bước. Bè hay nói đi cho vui, nhưng hậu quả thì chỉ một mình ta gánh. Vào những năm 1980, tại một trường đại học ở Hà Nội, có một sinh viên tên Trường vốn học rất giỏi, được nhiều thầy kỳ vọng. Nhưng vì chơi thân với một nhóm bạn mê cá độ, anh dần bị cuốn theo. Ban đầu chỉ là cổ vũ vui, sau là cá cược nhỏ, rồi lớn dần. Đến kỳ thi tốt nghiệp, Trường bị đình chỉ vì tham gia tổ chức đánh bạc ngay trong ký túc xá. Bạn bè trong nhóm lần lượt phủi tay, chỉ còn lại thầy giáo cũ đến thăm và thở dài, còn đánh đổi cả tương lai vì những kẻ chẳng bao giờ lo cho ngày mai của con. Một bước sai không chỉ do chính mình, mà còn đến từ người ta chọn đi cùng. 7. Tình bạn thật sự không dựa vào vật chất. Tình bạn mà dựa vào tiền bạc để duy trì, sớm muộn cũng đổ vỡ theo từng tờ hóa đơn. Vật chất chỉ là phương tiện, không bao giờ được phép trở thành nền tảng. Một người bạn thật không quan tâm bạn có gì trong túi, mà nhìn vào cách bạn sống, cách bạn đối đãi với họ. Mạnh Tử từng nói: người quân tử kết giao bằng đạo, kẻ tiểu nhân kết giao bằng lợi. Bạn thật quý cái nghĩa, bè chỉ nhìn cái lợi. Người khôn không dùng tiền để mua tình cảm, mà dùng lòng chân thành để giữ người bên mình. Còn những kẻ chỉ ở lại khi có lợi, chẳng sớm thì muộn cũng rời đi khi lợi ấy biến mất. Trong một ngôi làng miền Trung, có hai người bạn là Đức và Tòng cùng lớn lên từ nhỏ. Khi trưởng thành, Tòng thành công trong nghề xây dựng, trong khi Đức vẫn là thợ mộc nghèo. Thế nhưng mỗi năm, dù bận đến đâu, Tòng đều ghé nhà Đức ăn giỗ cha. Có lần Đức ngượng ngùng khi chỉ đãi cơm đạm, Tòng cười bảo: mày cho tao nửa củ khoai cũng đáng hơn khối người tặng phong bì. Cả làng đều biết tình bạn của họ không thể đo bằng tiền, vì nó đã được nhen nhóm từ tuổi thơ khốn khó, khi chưa ai có gì trong tay. Bạn thật không đo bằng túi tiền, mà đo bằng thời gian và lòng người. 8. Khi ta mất tất cả, ai còn ở lại, đó là bạn. Chỉ đến khi tay trắng, ta mới biết ai thật sự quý mình. Còn tiền, còn chức, còn danh, ai cũng dễ gọi là bạn. Nhưng một khi chẳng còn gì để cho, người nào còn dám ở lại, hỏi han, nâng đỡ, ấy mới thật sự là tình bạn sâu dày. Tăng Tử từng nói: chí bằng đạo hợp, nghèo chẳng rời nhau, ấy mới là bạn. Đời người ai cũng có lúc mất mát, và chính trong những thời khắc ấy, những mối quan hệ thật mới hiện hình. Người khôn không tính bạn lúc đông vui, mà nhìn kỹ ai bước ra cùng mình giữa mưa gió, rét lạnh. Trong những năm chiến tranh chống Mỹ, ở một vùng quê Nghệ An, có anh lính tên Đoàn bị thương nặng, tưởng chừng không qua khỏi. Khi đưa về làng, gia đình kiệt quệ, không ai dám cưu mang. Duy chỉ có người bạn học cũ tên Hải, khi ấy làm thầy giáo nghèo, mang anh về chăm sóc, giấu cả vợ con. Đến khi hòa bình, Đoàn sống sót và trở thành thương binh nặng. Hải vẫn âm thầm đến nhà, giặt giũ, lo cơm nước. Cả làng cảm động, nhưng Hải chỉ cười: nó nằm đó, mà tôi không đến, thì còn gọi gì là bạn. Có người ở lại không vì điều gì cả, mà chỉ vì lòng trung hậu chưa bao giờ đổi thay. 9. Bè đến khi ta vui, biến mất khi ta cần. Những kẻ luôn vây quanh ta lúc thành công chưa hẳn là bạn, mà có thể chỉ là khán giả đến xem kịch vui. Khi ta gặp khó, không thấy họ đâu nữa, ấy mới là lúc tấm màn hạ xuống, ai ở lại mới là vai chính trong cuộc đời. Trang Tử từng nói: hồ nước cạn thì cá tụ lại với nhau mà thở.
Người khốn khó thì mới rõ lòng người. Những tiếng cười khi ta rực rỡ không đáng quý bằng cái nắm tay lúc ta suy sụp. Người khôn không xét mối quan hệ bằng tiếng cụng ly, mà bằng khoảng lặng khi mình cô độc nhất. Ai còn bên cạnh, ai đã quay lưng. Tại một công ty truyền thông lớn ở thành phố Hồ Chí Minh, Minh, giám đốc trẻ, từng là người được ca ngợi hết lời. Nhưng khi vướng vào một vụ kiện về bản quyền, anh buộc phải rút khỏi vị trí điều hành. Đám đông từng tâng bốc lập tức rời đi. Trong số đó, chỉ có Phương, cô biên tập viên nhỏ tuổi, vẫn giữ liên lạc, đến thăm, nói một câu khiến Minh bật khóc. Trước anh là sếp, giờ là bạn. Minh sau này khởi nghiệp lại thành công, nhưng luôn kể: tôi không nhớ ai nâng tôi lên, tôi chỉ nhớ ai không bỏ tôi xuống. Bạn thật không chọn lúc ta vui, mà ở lại lúc ta yếu lòng nhất. 10. Bạn tốt giống như gương sáng, soi lại chính mình. Một người bạn tốt không chỉ là người lắng nghe, mà còn là người khiến ta nhìn lại chính mình. Họ không ép ta thay đổi, nhưng sự hiện diện của họ khiến ta không thể sống hời hợt, buông thả. Nhìn họ sống chỉn chu, tử tế, tự khắc ta cũng muốn sống đàng hoàng hơn. Khổng Tử từng dạy: 3 người cùng đi, tất có một người là thầy ta. Nếu bạn có một người bạn làm bạn muốn sống tử tế hơn mỗi ngày, đó là món quà lớn nhất. Người khôn không chọn bạn theo sự phù hợp nhất thời, mà chọn người làm ta tốt lên lâu dài. Vào thời nhà Trần, vua Trần Thái Tông từng có mối giao tình sâu đậm với quốc sư Phù Vân. Khi vua muốn rời bỏ ngai vàng để tu hành, chính lời nói của sư: hãy dùng tâm Bồ Tát mà trị quốc, chứ không phải rời bỏ thế gian, đã khiến vua tỉnh ngộ. Vị vua trẻ khi ấy không chỉ nhìn thấy một triết lý, mà soi lại được bổn phận, trách nhiệm của chính mình. Từ đó, ông trị nước nhân đức, sáng suốt và khiêm cung. Một người bạn không nói nhiều đạo lý, nhưng khiến ta muốn trở thành người tốt, chính là tấm gương không thể thiếu trong đời. 11. Người chê ta đúng lúc là bạn. Chúng ta thường thích nghe lời ngọt ngào, nhưng thứ giữ ta khỏi trượt dài không phải là sự vuốt ve, mà là những lời góp ý thẳng thắn, đúng lúc. Người chê ta đúng chỗ, giúp ta sửa mình mà không làm tổn thương, đó là bạn quý. Khổng Tử từng dạy: người có lỗi mà biết sửa là người tốt, người có bạn dám nhắc nhở là người có phúc. Trong cuộc sống, lời nói thật thường khó nghe, nhưng lại là ánh đèn dẫn ta khỏi sai lầm. Người khôn không ghét ai dám chê mình, mà biết cảm ơn người ấy, vì họ đặt đạo nghĩa lên trên lòng cả nể. Vào thời Đông Chu Liệt Quốc, có một vị danh tướng tên Ngô Khởi. Trước khi ra trận lớn, ông để lộ sơ hở trong kế hoạch phòng thủ. Một viên quan nhỏ dám góp ý ngay giữa hội bản quân. Nhiều người giận thay, nhưng Ngô Khởi lại khen: kẻ dám cản ta giữa trăm quan, vì nước, chứ không vì sợ. Về sau, kế hoạch được điều chỉnh và chiến thắng vẻ vang. Sau trận, ông phong người ấy làm phó tướng. Lời chê đúng lúc, nếu nghe được, không phải làm ta nhỏ đi, mà là giúp ta lớn lên. 12. Người tán tụng ta không đúng là bè. Tán tụng quá mức là con dao hai lưỡi. Nó làm ta mụ mị, tự mãn, rồi dần đi xa khỏi thực tại. Người bạn thật không tâng bốc ta một cách vô lý. Họ biết khen khi ta xứng đáng, và cũng dừng lại khi ta bắt đầu lệch hướng. Trang Tử từng viết: người khéo lấy lòng thường giỏi giấu dao trong miệng. Trong thế giới hôm nay, lời ngợi ca vô thưởng vô phạt tràn lan, nhưng lời trung thật lại hiếm. Người khôn phải biết phân biệt đâu là lời tán tụng vì danh, đâu là lời góp ý vì tình. Tại một công ty công nghệ ở Singapore, có nữ kỹ sư trưởng tên Adeline thường được đội ngũ ca ngợi như thiên tài. Nhưng chỉ có đồng nghiệp thân thiết nhất, Charlie, dám nói cô rất giỏi, nhưng đang làm mọi việc thay nhóm, khiến họ ỷ lại. Adeline ban đầu không vui, nhưng sau nhận ra chính sự tâng bốc trước đó mới khiến cô bị sa lầy. Về sau, cô phân quyền hợp lý, nhóm làm việc hiệu quả hơn,
Và cô nói, Charlie cứu tôi khỏi sự kiêu ngạo không phải bằng lời khen, mà bằng một lời nhắc nhở duy nhất. Tán tụng sai chỗ là độc dược ngọt ngào, người dám nói thật mới là thuốc lành cho tâm trí. 13. Bè thì nhiều, bạn thì ít. Người đi bên cạnh ta có thể nhiều, nhưng người dám cùng ta gánh chịu, đứng bên ta những lúc khốn khó, thì chỉ đếm trên đầu ngón tay. Bè là cái đông, bạn là cái sâu. Mạnh Tử nói, giao hữu lấy tâm, chẳng lấy số. Tình bạn không đo bằng bao nhiêu lời hỏi thăm, mà đo bằng lòng son sắt. Người khôn không tự hào vì đông người vây quanh, mà cảm thấy biết ơn khi có một người thực sự hiểu mình, đồng hành và lặng lẽ bên cạnh như cột trụ giữa giông bão. Ở một trại dưỡng lão tại Đà Lạt, ông Dư, 72 tuổi, từng là hiệu trưởng một trường trung học. Mỗi năm sinh nhật, con cháu đều không đến, chỉ có một học trò cũ tên Dũng lặn lội từ Bến Tre lên thăm. Ông Dư kể, suốt đời tôi biết hàng trăm người, nhưng chỉ có một người không bao giờ quên tôi, đó mới là bạn. Giữa cuộc sống ồn ào và đông đúc, một người bạn thật chính là thứ khiến đời sống trở nên có nghĩa, không phải vì họ nhiều, mà vì họ đủ. 14. Bạn thật sẽ ngăn ta khỏi sai lầm. Bạn thật không chỉ là người chia sẻ niềm vui, mà là người dám đứng ra ngăn ta khỏi một quyết định sai lầm, dù biết có thể khiến ta giận. Họ dám chịu thiệt về tình cảm, miễn là giữ được điều đúng cho ta. Lão Tử dạy, người biết dừng là người được bảo toàn. Người bạn thật sẽ không để ta trôi quá xa khỏi chuẩn mực đạo lý, vì họ không thương ta bằng cảm xúc, mà thương bằng trách nhiệm. Người khôn không sợ bạn nói trái ý, mà sợ bạn nhìn thấy mình sai mà không buồn lên tiếng. Năm 1946, khi Bác Hồ quyết định mở cuộc kháng chiến toàn quốc, có nhiều ý kiến phản đối vì lực lượng ta còn yếu. Nhưng tướng Võ Nguyên Giáp, người thân cận nhất, không hùa theo, mà góp ý thẳng, nếu không đánh, ta mất tất cả. Nếu đánh, ta còn chính nghĩa. Chính sự góp ý đó khiến Chủ tịch Hồ Chí Minh thêm quyết tâm. Người góp ý khi ta chưa sai là bạn tốt. Người im lặng khi ta sắp sai là kẻ đứng ngoài tình nghĩa. 15. Bè sẽ xúi giục ta làm điều xấu. Bè không dắt ta đến con đường sáng, mà kéo ta vào những lựa chọn sai trái bằng danh nghĩa dễ dàng hơn. Thử chút thôi. Họ không quan tâm hậu quả ta gánh, họ chỉ cần thỏa mãn khoảnh khắc của riêng họ. Tăng Tử từng nói, thấy thiện mà không theo, thấy ác mà không tránh, ấy là thiếu lòng chung. Một người bạn thật sẽ không rủ rê ta vào việc sai, dù là chuyện nhỏ. Người khôn không nghe lời đường mật, mà để lý trí chọn bạn, chứ không để cảm xúc kéo mình trượt ngã. Trong một chuyện ngụ ngôn Trung Hoa, có kể về con khỉ và con cáo. Cáo rủ khỉ lấy trộm trái cây trong vườn vua. Khỉ ban đầu do dự, nhưng bị dụ dỗ, chỉ một lần thôi, sẽ không ai biết. Cuối cùng, khỉ bị bắt, còn cáo chạy mất. Khỉ ngồi trong lồng giam, than, chỉ một lần nghe lời kẻ xấu, mà cả đời mang tiếng trộm. Lời rủ rê tưởng chừng vô hại hôm nay, có thể là cái bẫy cho mai sau. Nếu người bạn không giữ ta lại, thì họ chưa từng là bạn. 16. Bạn là người hiểu mà vẫn chấp nhận ta. Trong đời, có người hiểu ta nhưng chọn rời đi, cũng có người không hiểu gì nhưng vẫn luôn ở lại. Nhưng người thật sự đáng quý là người vừa hiểu, vừa ở lại, bất kể những phần gai góc hay vụn vỡ bên trong ta. Khổng Tử dạy, chi kỷ giả, bất cầu toàn. Một người bạn hiểu sâu lòng mình sẽ không vì lỗi lầm mà từ bỏ, cũng không vì khác biệt mà xa lánh. Họ không cần ta hoàn hảo, mà cần ta thành thật. Họ không đòi hỏi ta thay đổi để vừa ý, mà lặng lẽ đồng hành để ta tự sửa mình. Một bác sĩ tâm lý nổi tiếng ở thành phố Hồ Chí Minh từng kể về bệnh nhân tên Hoài, một người mẹ đơn thân, trầm cảm, từng muốn kết thúc cuộc đời. Gia đình quay lưng, đồng nghiệp xa lánh, chỉ có người bạn học cũ tên Thảo ngày ngày gọi điện, đưa đi dạo,
không phán xét, không khuyên răn. Sau 6 tháng, Hoài dần hồi phục, chỉ nói một câu: bạn tôi không hiểu tôi chỉ bằng lý trí, mà bằng trái tim. Một người bạn như vậy, không đến để thay đổi ta, mà ở lại để khiến ta muốn thay đổi vì tình cảm họ dành cho mình. 17. Kẻ hay đâm thọc sau lưng không bao giờ là bạn. Lòng tin một khi vỡ vì phản trắc thì khó lành như thuở ban đầu. Kẻ hay đâm sau lưng, gieo rắc thị phi, không bao giờ thật sự mong điều tốt đẹp cho ta. Họ đến gần không phải để chia sẻ, mà để lấy thông tin, rồi làm tổn thương từ phía sau. Trang Tử từng nói: người có tâm gian, lời ngọt như đường; người có tâm thành, lời thô mà thật. Người bạn thật không giấu dao sau miệng ngọt, họ chọn trung thực dù lời nói chẳng mượt mà. Người khôn không chỉ nghe điều người khác nói về mình, mà cũng lắng nghe cách họ nói về người khác, vì sớm muộn họ cũng sẽ nói như thế về ta. Trong giới báo chí những năm 2000, từng có vụ việc nhà báo Đình Hùng bị vu khống ăn chặn tiền tài trợ. Kẻ tung tin là người từng đi công tác chung nhiều năm, ngoài mặt anh em thân thiết, sau lưng lại gài bẫy bằng chứng giả. Đến khi được minh oan, Đình Hùng chỉ nói: tôi thà bị người lạ ghét còn hơn bị người quen đâm. Lời nói sau lưng như mũi tên độc, đi không gây tiếng, nhưng khi đến đích, có thể giết chết lòng tin mãi mãi. 18. Tình bạn quý hơn bạc vàng. Vàng bạc mất đi có thể kiếm lại, nhưng một người bạn chân thành, nếu đánh mất, khó tìm lại được cả đời. Tình bạn không có giá trị quy đổi, nhưng lại là thứ bù đắp được những mất mát khác. Mạnh Tử dạy: phú quý mà không có bạn hiền, chẳng khác gì mặc áo gấm giữa đêm. Danh vọng, tài sản, nếu không có ai sẻ chia, sẽ chỉ là cái vỏ trống rỗng. Người khôn hiểu rằng tiền có thể mua được sự hiện diện, nhưng không mua được sự chân tình. Còn một người bạn thật là còn một kho báu tinh thần. Trong truyện cổ tích Hy Lạp, có chàng Damon và Pythias. Khi Pythias bị kết án tử và xin về nhà từ biệt mẹ, Damon sẵn sàng ở lại làm con tin thay bạn. Nếu bạn không trở lại, chàng sẽ bị hành quyết. Nhưng Pythias đã quay về đúng hẹn, chấp nhận cái chết. Vua Dionysius chứng kiến tình bạn hiếm có, đã tha tội cho cả hai. Một người sẵn sàng vì ta mà chấp nhận rủi ro sinh mạng, thứ tình ấy, bạc vàng nào sánh nổi. 19. Bè giống mây, tụ khi gió lợi, tan khi gió ngược. Bè không bền, vì họ đến với ta không vì tình, mà vì lợi. Gió thuận, họ kéo tới rầm rộ. Gió nghịch, họ biến mất không lời chào. Lão Tử từng viết: gió lớn không thổi mãi, mưa rào không rơi suốt ngày. Đời người cũng thế, sự thuận lợi không kéo dài, chỉ có nghĩa tình là thứ có thể bám rễ lâu dài. Người khôn học cách phân biệt: ai đến vì nhân duyên, ai đến vì hoàn cảnh. Kẻ đến vì lợi thì khi lợi tàn, tình cũng cạn. Tại một doanh nghiệp địa ốc ở Cần Thơ, Giám đốc Thế Huy từng được ca tụng là người khổng lồ bất động sản. Nhưng sau một cú đầu tư thất bại, ông trắng tay. Bạn nhậu không còn, điện thoại im lặng. Trong một buổi chiều mưa, chỉ có người bảo vệ cũ, chú Quân, đứng trước nhà, mang cho ông một ấm trà. Ông Huy rơi nước mắt. Cả một phòng tiệc chẳng quý bằng một tách trà ấm đúng lúc. Tình bè kết khi lợi còn, nhưng tấm lòng thật chỉ lộ ra khi mọi lợi lộc đã rời đi. 20. Không phải ai cười với ta cũng là bạn ta. Nụ cười chưa bao giờ là bằng chứng cho sự tử tế. Có người cười để che giấu ghen tị, có kẻ thân thiện ngoài mặt nhưng âm thầm ganh ghét. Người bạn thật không phải người luôn tươi cười, mà là người dám buồn cùng ta, lo cùng ta. Tăng Tử từng nói: thấy người vui mà dạ bất an, ấy là dấu hiệu của tiểu nhân. Người khôn không nhìn bạn qua ánh mắt hay nụ cười, mà nhìn vào hành động khi mình vấp ngã. Lặng thầm, bạn thật là người dám khóc cùng, không chỉ cười chung. Trong hậu cung thời nhà Thanh,
Phi tần lệnh ý hoàng quý phi nổi tiếng hiền hậu. Bà từng bị nhiều cung nữ khác giả vờ thân thiết, mượn danh nghĩa bạn bè để gieo thị phi, khiến bà suýt bị thất sủng. Chỉ có một cung nữ tên Lưu Ma Ma lặng lẽ lo thuốc thang khi bà ốm, không một lời to tiếng, không một nụ cười giả tạo. Về sau, Lưu Ma Ma được giữ lại chăm sóc hoàng tử. Nụ cười chưa chắc là lòng tốt, sự im lặng đúng lúc mới là tình nghĩa thật sự. Kính thưa quý vị và các bạn, hy vọng chương trình đã mang đến cho các bạn những giá trị hữu ích. Trước khi tiếp tục, nếu bạn thấy chương trình thú vị, xin hãy bình luận số 6. Nếu chưa hài lòng, hãy bình luận số 7. Điều này sẽ giúp chúng tôi cải thiện nội dung tốt hơn. 21. Người lặng thầm lo cho ta là bạn. Có những người không nói lời lớn lao, không vỗ ngực xưng là tri kỷ, nhưng luôn âm thầm lo cho ta từ những điều nhỏ nhất. Không ồn ào, không đòi hỏi được công nhận. Họ chỉ lặng lẽ ở cạnh, sẵn sàng chia tay khi ta cần. Lão Tử từng nói, đại âm hy thanh, đại ái vô ngôn. Âm thanh lớn thường không vang, tình thương lớn thường không lời. Bạn thật không cần xuất hiện đúng lúc nhất, mà là người luôn âm thầm dõi theo dù chẳng được nhắc tên. Người khôn nhận ra, chính những người ít nói mới là những người đáng tin. Một chiều mùa đông ở Đà Lạt, trong lúc chuẩn bị tổ chức đám cưới, Thu, cô dâu, bất ngờ ngất xỉu vì suy nhược. Khi tỉnh lại, giữa bao nhiêu người thân rối loạn, cô thấy Hằng, bạn học cũ, đang cắm cúi nấu cháo, không nói gì. Hằng đi từ Sài Gòn lên từ hôm trước, không báo trước, chỉ để tránh cho mày đói bụng khi hồi sức. Câu chuyện ấy chẳng ai biết, chẳng ai kể. Nhưng với Thu, đó là đoạn ký ức khiến cô hiểu, đôi khi người bạn tốt nhất lại là người ít được nhắc tên nhất. Tình bạn sâu không cần khoa trương, chỉ cần đúng lúc, đủ lòng. 22. Kẻ nịnh bợ lúc ta cao sang là bè. Người đến bên ta lúc vinh quang với những lời tâng bốc, chưa chắc vì quý mến, mà có thể vì họ ngửi được mùi lợi ích. Sự nịnh bợ không đi kèm với lòng tin, mà là lớp son che đậy mưu toan. Mạnh Tử từng dạy, người biết nhìn người là bậc trí giả, người biết tránh tiểu nhân là người sống thọ. Bè thường đến trong thời khắc ta được ngợi ca, rồi nhanh chóng quay lưng khi ta vấp ngã. Người khôn phải nghe rõ đằng sau lời ngọt ngào là động cơ gì. Vì kẻ nịnh ta hôm nay chính là người đâm ta ngày mai khi ta không còn gì để cho họ. Trong triều đình thời Lê Sơ, vua Lê Uy Mục nổi tiếng tàn ác, bị bao quanh bởi bè cánh nịnh thần. Trong số đó, chỉ có một vị quan trung trực tên Nguyễn Văn Cẩn dám can ngăn. Khi vua nổi giận, nhiều kẻ từng tâng bốc ông lập tức chuyển phe, đổ lỗi cho ông. Kết cục, ông bị giáng chức, sống ẩn dật ở quê. Sau này, khi vua Lê Tương Dực lên ngôi, Nguyễn Văn Cẩn được vời về. Lời đầu tiên ông nói là: thần thà bị trách vì thẳng, còn hơn sống vì nịnh. Nịnh thần lúc thịnh, phản chắc lúc suy. Người bạn thật không đổi lòng theo ngôi vị của ta. 23. Bạn là người không cần gặp vẫn thấy tin tưởng. Tình bạn sâu sắc không cần đo bằng số lần gặp mặt, mà bằng cảm giác bình yên khi nhắc đến tên người ấy. Dù xa cách, dù ít trò chuyện, nhưng lòng tin vẫn vẹn nguyên. Ấy mới là mối giao tình đáng quý. Khổng Tử từng dạy, quân tử chi giao đạm nhược thủy. Tình bạn quân tử nhạt như nước, nhưng dài lâu. Người khôn không đòi hỏi bạn phải thường xuyên bên cạnh, mà trân trọng sự hiện diện trong tâm trí nhau. Vì có những người dù không ở gần, vẫn khiến ta cảm thấy không đơn độc. Giữa đại dịch Covid-19, một thầy giáo già tên Nguyễn Bá Hưng sống một mình ở Quảng Bình. Cô học trò cũ tên Linh, định cư ở Canada, mỗi tuần đều gửi thư tay về, cùng một ít thuốc bổ. Dù hơn 20 năm không gặp, Linh chưa từng quên ngày sinh nhật thầy. Khi thầy qua đời, bức thư cuối cùng đến trễ 2 ngày. Cô ghi: con vẫn nhớ thầy,
như thuở còn đứng bên bảng. Tình bạn, tình thầy trò, đôi khi chỉ cần nhớ nhau là đủ, chẳng cần hiện diện để chứng minh lòng tin. 24. Bè là người gặp hàng ngày vẫn thấy nghi ngờ. Có người tưởng thân thiết vì gặp nhau mỗi ngày, nói chuyện rôm rả, gọi nhau mày, tao như ruột thịt. Nhưng sâu bên trong, ta vẫn không thể tin được họ. Đó không phải cảm giác ngẫu nhiên, mà là trực giác mách rằng người ấy không có thật tâm. Trang Tử từng viết, thân xác gần nhau, nhưng lòng cách nghìn trùng. Người khôn không đánh giá mối quan hệ qua mức độ tiếp xúc, mà qua cảm giác an toàn khi giao lòng mình. Kẻ bên ta thường xuyên nhưng luôn khiến ta dè chừng, ấy không phải bạn, mà là bóng người xa lạ trong vỏ bọc thân tình. Tại một công ty tư nhân ở Hà Nội, Mai, nhân viên kế toán, chơi thân với Thủy ở phòng hành chính. Gặp nhau mỗi ngày, ăn uống, trò chuyện. Nhưng một lần, Mai phát hiện lương tháng của mình bị rò rỉ thông tin cá nhân cho người ngoài. Người duy nhất biết là Thủy. Khi đối diện, Thủy chỉ im lặng. Từ đó, Mai không trách, cũng không nói thêm, chỉ lặng lẽ giữ khoảng cách. Có những người tưởng thân, nhưng một lần tổn thương là đủ khiến ta không thể mở lòng lại lần nữa. 25. Người khiến ta trở nên tử tế hơn là bạn. Có những người bạn không cần nói đạo lý, nhưng cách họ sống, từ lời nói đến hành vi, khiến ta không nỡ sống cầu thả. Họ không ép buộc, không dạy dỗ, nhưng khiến ta soi lại chính mình. Lão Tử từng nói, thắng người là có lực, thắng mình là cường giả. Một người bạn đúng nghĩa là tấm gương, không phản chiếu để phán xét, mà để ta tự hoàn thiện. Người khôn chọn bạn không vì tiện nghi hay vui vẻ, mà chọn người khiến mình sống đẹp hơn, sâu sắc hơn mỗi ngày. Tại một làng chài nhỏ ở Nha Trang, ông lão tên Sáu chuyên đi biển cùng người cháu ruột, Dũng, vốn nổi tiếng nóng tính. Mỗi lần Dũng nổi giận, định vung lời thô lỗ, ông Sáu chỉ khẽ lắc đầu, nói sao cho lòng mình nhẹ, người khác cũng nhẹ. Sau nhiều năm, Dũng thay đổi, ai cũng bất ngờ. Anh nói, ông Sáu không nói đạo lý, chỉ sống như cái bóng, nhưng đủ để tôi không muốn xấu xa thêm nữa. Có người bạn không cần dạy ta nên làm gì, chỉ cần họ sống đúng, ta đã muốn sống tử tế hơn rồi. 26. Người khiến ta xấu đi từng ngày là bè. Có những mối quan hệ không khiến ta vấp ngã ngay lập tức, nhưng âm thầm kéo ta lệch khỏi giá trị cốt lõi từng chút một. Họ gieo vào đầu ta sự toan tính, cái nhìn tiêu cực, thái độ buông thả, và ta dần biến thành một phiên bản mà chính mình cũng không nhận ra. Khổng Tử từng nói, gần người hiền như vào vườn lan, lâu chẳng thấy hương mà thân thể cũng thơm. Vậy thì gần kẻ độc, kẻ nông cạn, lòng người sớm muộn cũng sinh độc khí. Người khôn không chỉ tránh kẻ xấu lộ mặt, mà còn tránh người khiến tâm mình ngày càng hẹp, lòng mình ngày càng tối. Năm 2021, tại một công ty quảng cáo ở thành phố Hồ Chí Minh, Hương, từng là nhân viên mẫu mực, sau 2 năm chơi thân với nhóm chị em văn phòng thì bắt đầu đến trễ, nói xấu sếp, ăn mặc hời hợt, hiệu quả công việc giảm hẳn. Khi bị nhắc nhở, cô ngỡ ngàng, em vẫn là em mà. Nhưng chính sếp nói, em không xấu đi trong một ngày, mà trong từng cuộc trò chuyện không lành mạnh. Một người bè không cần kéo ta vào vực, họ chỉ cần kéo lệch hướng một chút mỗi ngày là đủ khiến ta trượt dài. 27. Bạn khuyên răn, bè tâng bốc. Khuyên răn là cách thể hiện sự quan tâm đầy dũng cảm. Người bạn thật sẽ chọn nói ra điều ta cần nghe, dù biết ta có thể giận. Bè thì khác, họ chọn nói điều khiến ta hài lòng, để giữ lợi cho mình. Tăng Tử dạy, yêu mà không dạy là nuông chiều, ghét mà không ca là hiểm độc. Bè tán tụng để được lòng, bạn khuyên răn để giữ lòng ta khỏi lạc lối. Người khôn biết lắng nghe điều không vừa tai, vì hiểu rằng tình bạn thật không phải lúc nào cũng dễ chịu, nhưng luôn đáng trân trọng. Thời nhà Đường,
Lý Bạch từng say mê sống buông thả, thường uống rượu và bỏ bê thơ phú. Một người bạn, Đỗ Phủ, gửi thư giải khuyên nhủ, rượu làm câu thơ nghiêng ngả, nhưng lòng người cũng dễ trao. Lý Bạch giận, nhưng sau khi tỉnh rượu, đã quay lại tập trung sáng tác, để lại những tuyệt phẩm lưu danh. Ông từng thừa nhận, Đỗ Tử là người duy nhất dám nói điều tôi không muốn nghe, nhưng cần phải nghe. Lời khuyên đôi khi là dao mổ, đau, nhưng cứu được phần tinh hoa đang thối rữa. 28. Người đồng hành khi ta ngã là bạn. Thời khắc ta chạm đáy, người ở lại không nhiều. Kẻ thật lòng không đến để giúp, mà đến để ở cạnh. Không hỏi nhiều, không khuyên răn, họ chỉ ngồi đó như cái bóng, để ta biết mình chưa bị bỏ rơi. Mạnh Tử từng nói, giao hữu lấy tâm, không lấy lời. Người bạn thật không dùng ngôn từ để xoa dịu, mà dùng sự hiện diện để nâng ta dậy. Người khôn biết trân trọng những người đã không bỏ đi khi mình chẳng còn gì để trao, vì họ ở lại không vì nhận, mà vì nghĩa. Tại một bệnh viện tuyến huyện ở Nghệ An, chị Hòa, một giáo viên tiểu học, bị tai nạn giao thông nghiêm trọng. Trong suốt 2 tháng nằm viện, người chồng cũ không đến, họ hàng thì bận bịu, nhưng người bạn học thời cấp 2, Lan, ngày nào cũng đến bóp tay, lau người. Khi được hỏi lý do, Lan nói, hồi đó nó cho mình một gói mì, giờ mình trả lại bằng tất cả lòng mình. Người bạn thật không đợi ta cầu cứu, họ tự biết lúc nào nên xuất hiện. 29. Kẻ đến để khoe khoang là bè. Người đến gần ta chỉ để khoe khoang thành tựu, tiền bạc, danh tiếng, không phải vì muốn chia sẻ, mà vì muốn áp đảo. Họ không thấy ta là bạn, mà là tấm gương để phản chiếu sự vượt trội của họ. Trang Tử từng viết, chim lớn không khoe tiếng, cá sâu không khoe bóng. Kẻ càng khoe, lòng càng trống rỗng. Người bè giả thường dùng thành công để lấy thiện cảm, nhưng bạn thật luôn dùng khiêm nhường để giữ lòng nhau. Người khôn không để mình bị dìm bởi hào quang người khác, càng không đánh đồng sự phô trương với lòng tốt. Một chiều cuối tuần ở quận 7, Tâm, một nhân viên văn phòng, gặp lại bạn cũ là Tuấn, giờ làm môi giới bất động sản. Tuấn chỉ nói toàn chuyện doanh thu, xe sang, đồng hồ hiệu. Suốt buổi, không một câu hỏi nào dành cho Tâm. Khi về, Tâm nhắn, lần sau gặp nhau, mình muốn nói về sách, về phim, về đời sống, không phải về tiền. Tuấn không trả lời. Người đến để khoe, thì khi ta không có gì để so sánh, họ cũng sẽ chẳng thèm đến nữa. 30. Bạn không chen lấn, nhưng luôn ở đó khi cần. Bạn thật không phải người lúc nào cũng kề cận, nhưng sẽ luôn xuất hiện đúng lúc, khi ta cần một bờ vai, một người lắng nghe, hoặc chỉ đơn giản là sự hiện diện để thấy mình không cô độc. Lão Tử dạy, không tranh là tử, không chen là khiêm, không bỏ là nghĩa. Người bạn thật biết khi nào nên im lặng, khi nào nên xuất hiện. Họ không đòi hỏi được nhắc tên trong mọi khoảnh khắc, nhưng khi ta nhìn lại, họ luôn ở đấy, như một phần ký ức ấm áp. Trong chiến tranh biên giới năm 1979, ông Quảng, lính đặc công, bị thương nặng ở vùng biên. Không liên lạc được gia đình, ông tưởng đã chết trên đất lạ. Nhưng người bạn thời thơ ấu, Tín, không làm quan, không làm lính, chỉ là người dân, đã đi bộ hơn 30 cây số mỗi tuần để mang bánh, tin tức từ quê nhà. Không ai biết, ông Tín cũng không kể. Về sau, ông Quảng nói, tôi không nhớ ai vỗ tay lúc tôi chiến thắng, tôi chỉ nhớ ai đỡ tôi lúc tôi gục ngã. Người bạn thật không cần chen vào đời ta mỗi ngày, chỉ cần luôn đúng lúc mà có mặt. 31. Bè thì ồn ào, bạn thì bền bỉ. Bè thường náo nhiệt, thích tạo tiếng vang, thích tỏ ra thân thiết giữa chốn đông người. Nhưng bạn thật lại lặng lẽ, không cần ồn ào, không cần chứng minh, chỉ cần luôn ở đó, âm thầm mà bền bỉ.
Lão Tử từng nói, tĩnh thắng động, nhu thắng cương. Tình bạn đích thực không cần phải khoe khoang. Nó như dòng nước ngầm, lặng lẽ nuôi dưỡng mà không phô trương. Người khôn không tìm bạn nơi tiếng cười rộn ràng, mà lắng nghe xem ai còn nhớ đến mình trong những lúc trầm lặng. Tại một hội trường lớn ở thành phố Huế, trong lễ tưởng niệm cố giáo sư toán học Trần Văn Mẫn, người phát biểu không phải là học trò thành đạt hay người nổi tiếng, mà là một cụ ông tên Lộc, thợ sửa xe đạp. Ông kể, ngày tôi bỏ học, thầy là người duy nhất lén đưa sách đến tận nhà, bảo tôi không đi học cũng phải học chữ. Giữa bao lời tri ân phô trương, lời kể mộc mạc ấy khiến cả hội trường rơi nước mắt. Bạn thật không cần ai biết, chỉ cần họ nhớ là đủ. 32. Tình bạn chân thành không cần phải phô trương. Tình cảm thật không cần vẽ vời. Người bạn thật không cần tặng quà lớn, không cần chụp ảnh thân thiết để khoe mạng xã hội, mà chọn thể hiện lòng mình bằng những điều giản dị, chân thành. Khổng Tử từng dạy, quân tử trọng nghĩa, tiểu nhân trọng lễ. Người trọng hình thức thường thiếu chiều sâu. Ngược lại, người bạn thật thường chọn lặng lẽ làm điều tốt, vì họ không cần được ghi nhận, họ chỉ cần ta sống tốt hơn mỗi ngày. Ở vùng quê Nam Định, mỗi dịp Tết, ông Tư, một người câm bẩm sinh, đều lặng lẽ quét dọn mộ phần của người bạn thân đã mất. Không ai nhờ, không ai biết. Hỏi vì sao? Ông chỉ viết trên giấy, nó là người đầu tiên dạy tôi viết chữ. Không lời nói, không hình ảnh phô trương, chỉ là đôi bàn tay lặng lẽ giữ gìn kỷ niệm. Tình bạn thật đôi khi không vang thành tiếng, mà thấm vào lòng như dòng nước mát. 33. Bè thích lợi dụng, bạn thích giúp đỡ. Người bè thường nhìn ta như công cụ, lúc cần thì vồ vập, lúc không còn giá trị thì thờ ơ. Họ không gắn bó bằng nghĩa tình, mà gắn bằng sự vụ lợi. Trái lại, bạn thật không cần ta phải có gì, họ vẫn sẵn sàng giúp, vì thấy việc ấy là điều nên làm. Mạnh Tử nói, kẻ quân tử giúp người không vì lợi mình. Người khôn nhìn rõ ai thường đến khi có chuyện cần, và ai ở lại khi chẳng có gì để nhận. Sự khác biệt lớn nhất giữa bè và bạn là mục đích trong sự gần gũi. Trong thập niên 1990, tại Sài Gòn, bà Ba, bán nước mía vỉa hè, bị bệnh thận nặng, không còn khả năng lao động. Đám khách quen ngày trước không ai quay lại. Nhưng cậu Đức, sinh viên từng được bà cho thiếu tiền ăn sáng nhiều lần, mang tiền từ việc chạy xe ôm đến trả dần viện phí. Khi bà hỏi sao không nói sớm, cậu chỉ cười. Hồi đó bà giúp con đâu phải vì con có gì. Người thật sự giúp là người không chờ mình ngỏ lời. Người thật sự quý là người không tính thiệt hơn. 34. Người im lặng khi ta sai không phải bạn. Bạn thật không quay lưng lúc ta sai, nhưng cũng không im lặng để mặc ta sai tiếp. Họ chọn cách đứng bên, không chỉ để che chở, mà còn để nhắc nhở. Người im lặng khi biết ta sai, không giúp ta tỉnh, mà để mặc ta tự ngã. Tăng Tử dạy, thấy điều ác không ngăn, thì cũng đồng phạm tội. Sự im lặng đôi khi là sự đồng lõa, và kẻ mượn danh tôn trọng để không can ngăn khi ta lầm đường, thực chất không hề thương ta. Trong tiểu sử của Tổng thống Abraham Lincoln, có lần ông định sa thải một viên chức cấp cao vì sai sót nhỏ. Người bạn thân, William Seward đã không hùa theo, mà viết thư góp ý kín. Ông là Tổng thống, nhưng tôi là bạn. Tôi không thể để ông đưa ra quyết định chỉ để thỏa mãn cơn giận. Lincoln đọc thư, không chỉ giữ lại viên chức ấy mà còn cảm ơn Seward vì đã không im lặng như phần còn lại của thế giới. Người bạn thật là người dám lên tiếng khi ai cũng chọn im lặng. 35. Người dạy ta bài học chính là bạn quý. Có những người bước qua đời ta, không để lại tiếng cười, mà để lại bài học, đôi khi rất đau, nhưng vô cùng quý. Bạn thật không phải người chỉ đến để mang niềm vui, mà là người khiến ta trở nên tốt hơn,
dù điều đó phải trả giá bằng mâu thuẫn, giận dỗi. Lão Tử từng viết: ai khiến ta khổ, ấy là thầy ta. Người khôn không chỉ biết ơn người khiến mình vui vẻ, mà còn khắc ghi người giúp mình thức tỉnh. Vào thời Lý, thiền sư Mãn Giác từng có một đệ tử rất thông minh nhưng kiêu ngạo tên Thanh Tĩnh. Một ngày, sư viết bài kệ Xuân Khứ Bách Hoa Lạc, rồi dừng lại. Thanh Tĩnh ngỡ đã hiểu, liền chế lời tiếp theo. Sư đọc xong, không nói gì. Nửa năm sau, ông mới đọc nốt vế cuối thật: đình tiền tạc dạ nhất chi mai. Thanh Tĩnh bừng tỉnh, cả bài thơ là một bài học khiêm cung. Từ đó, ông sửa mình, sống ẩn dật, trở thành một thiền tăng được hậu thế kính trọng. Có người đến, không để chơi cùng, mà để dạy ta một điều cần ghi nhớ cả đời. 36. Đừng đánh đổi nhân cách để giữ bè. Có những mối quan hệ khiến ta phải cúi đầu, phải giả dối, phải cười gượng dù lòng không vui. Giữ những người đó bên cạnh chẳng khác nào nuốt gai mỗi ngày. Bè không giúp ta lớn, chỉ khiến ta nhỏ lại trong chính nhân cách mình. Mạnh Tử từng nói: bất nghĩa mà giàu sang, ta xem như mây bay. Giữ người, nếu phải đánh đổi đạo lý, thì mất đi còn hơn giữ lại. Người khôn không sợ cô đơn, chỉ sợ bị cuốn vào những vòng xoáy không còn lối về cho chính mình. Năm 2018, tại một công ty bất động sản lớn ở Hà Nội, Thanh, nhân viên trẻ, bị nhóm đồng nghiệp ép làm giả hồ sơ để giữ nhóm, đừng phản tim. Cô từ chối, bị cô lập và nghỉ việc. 2 năm sau, nhóm ấy bị phanh phui trong một vụ bê bối lớn, cả công ty chao đảo. Thanh giờ đã làm ở nơi khác, lặng lẽ nhìn lại và nói: tôi không giàu hơn ai, nhưng tôi không còn phải giả vờ cười với kẻ mình không tôn trọng. Có những thứ mất đi là may mắn, chẳng hạn như một mối quan hệ không còn lối quay đầu cho nhân phẩm. 37. Bạn thật không cần thử thách, thời gian sẽ chứng minh. Nhiều người đặt ra phép thử để kiểm tra bạn bè, nhưng tình bạn thật không cần kịch bản. Nó bền bởi thời gian, sâu bởi trải nghiệm, không đo bằng lời hứa mà bằng sự có mặt. Khổng Tử từng dạy: thời gian soi lòng người, như nước soi mặt. Người khôn không cần dàn dựng để kiểm tra lòng tin, vì bạn thật không cần phải kiểm tra, họ sẽ tự chứng minh qua năm tháng. Còn kẻ chỉ cần một phép thử để rút lui, thì có giữ lại cũng vô ích. Ở Gia Lai, có một người lính tên Bình mất liên lạc với bạn thời chiến suốt hơn 30 năm. Ngày ông về quê cũ tìm lại, tưởng chừng chẳng ai còn nhớ. Nhưng người bạn tên Khang, giờ là thầy giáo, vẫn giữ đôi dép rơm cũ Bình để lại, treo ngay cửa nhà. Mỗi lần bước qua, tôi nhớ rằng có người từng cứu mạng mình. Ông nói: không gặp, không thử, chỉ có lòng mà bền. Tình bạn thật không cần ồn ào kiểm chứng, vì thời gian đủ để chứng minh tất cả. 38. Người sợ mất bạn sẽ không bao giờ phản bội. Người xem trọng tình nghĩa sẽ không bao giờ dám làm tổn thương người đã tin họ. Họ sợ đánh mất niềm tin ấy hơn cả mất tiền, mất danh. Trang Tử viết: người quân tử quý nghĩa như sinh mệnh. Sự phản bội thường không đến từ người yêu thương ta thật lòng, nó đến từ kẻ chưa bao giờ đặt ta trong tâm. Người khôn không giữ người bằng điều kiện, mà để lòng tin làm sợi dây gắn bó. Vì người thật lòng sẽ sợ nhất là làm ta thất vọng. Thời Nguyễn, Tự Đức từng nghi ngờ người cận thần Lê Văn Duyệt cấu kết triều thần phản loạn. Nhưng một văn thư mật ghi lại, chính Lê Văn Duyệt từng nói: ta sợ nhất là bị hoài nghi, vì tình bạn như gấm, chỉ một vết cắt là rách suốt đời. Khi được minh oan, ông không đòi danh lợi, chỉ xin giữ yên lặng. Một người biết sợ mất bạn là người chưa bao giờ toan tính với tình bạn ấy. 39. Bạn đến vì lòng, bè đến vì lợi. Bạn thật tìm đến ta không phải vì ta có gì, mà vì ta là ai. Họ đến vì quý trọng con người, không vì danh vọng, địa vị.
Bè thì ngược lại, họ chỉ tìm đến khi ta có giá trị sử dụng. Tăng Tử từng nói, kẻ tìm bạn bằng lợi, khi hết lợi sẽ thành kẻ lạ. Người khôn phải biết soi kỹ động cơ, chứ đừng vội gọi người đến gần là thân tình. Có những người mượn tình nghĩa để ký gửi lợi ích, khi hết điều để nhận, họ rút lui không báo trước. Ở Sài Gòn, có lần ông Phúc, một nghệ nhân lụa nổi tiếng, lâm cảnh phá sản do bị hủy đơn hàng lớn. Người từng xưng tri kỷ không còn ai hỏi han. Nhưng một vị sư già tên Thiện từng mua lụa từ ông, lặng lẽ mang bát cơm chay đến, nói: ngày trước con cho thầy vải, nay thầy cho con lòng. Tình đến vì lòng, không tính toán. Tình đến vì lợi, khi mất rồi chẳng để lại gì ngoài trống rỗng. 40. Bạn tốt giúp ta lớn, bè dạy ta ngã. Một người bạn đúng nghĩa là người làm cho tâm hồn ta mở rộng, kiến thức ta dày thêm, phẩm cách ta cao lên. Bè thì khác, họ chỉ dạy ta cách ngã mà không biết cách đứng dậy. Mạnh Tử từng nói, gần người hiền như mài sắt thành kim, gần kẻ dốt như cầm đá mài giấy. Người khôn biết lựa chọn người đồng hành không phải vì họ hợp tính, mà vì họ khiến ta trưởng thành hơn. Giao du với bè có thể vui tức thời, nhưng sẽ tiếc cả đời. Ở một trường mỹ thuật ở Huế, Phương, học trò có năng khiếu, từng vướng nhóm bạn thích vẽ theo thị hiếu, bỏ qua kỹ thuật nền. Sau một năm, tác phẩm của cô trở nên sáo rỗng, màu mè. Một thầy giả mời cô đến, không trách, chỉ đưa lại bài tập đầu tiên cô từng vẽ. Phương nhìn kỹ và khóc. Bạn giúp ta thấy được chính mình, bè làm ta quên mình từng là ai. Quý vị thân mến, nếu muốn chương trình tiếp tục lan tỏa giá trị như hiện tại, xin hãy để lại số 8. Nếu cần điều chỉnh, vui lòng chọn số 9. Đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video hữu ích. 41. Giao du rộng chưa chắc đã nhiều bạn. Có người khoe mình có hàng trăm mối quan hệ, danh bạ đầy ắp số điện thoại, nhưng khi gặp chuyện, không biết gọi ai. Giao du rộng chỉ là bề nổi, còn tình bạn thật sự là thứ ngấm sâu như mạch nước ngầm. Lão Tử từng nói, tri kỷ bất tại đa, tại chân. Bạn không quý ở số lượng, mà ở chất lượng chân thành. Người khôn không đánh giá bạn bằng số lần cụng ly hay ảnh chụp chung, mà nhìn xem ai sẽ có mặt khi mình chẳng còn gì để trao. Tại một buổi họp mặt doanh nhân ở Đà Nẵng, ông Lương, giám đốc một tập đoàn lớn, bị tụt huyết áp, phải nhập viện gấp. Trong hàng trăm danh thiếp từng nhận, chỉ có bà Hạnh, một chủ tiệm sách nhỏ, là người đến thăm, mang theo cuốn sách ông từng tặng 7 năm trước. Hôm đó, ông bảo tôi giữ lấy vì thấy tôi yêu sách hơn tiền. Bà nói, sự gắn kết thật thường đến từ những khoảnh khắc nhỏ, không phải từ những mối quan hệ đông đúc mà hời hợt. 42. Bạn là người khiến ta thấy an lòng. Giữa một thế giới ồn ào, mệt mỏi, sự an lòng là điều hiếm quý. Có người nói chuyện khiến ta lo lắng thêm, có người ngồi bên chẳng cần nói gì mà lòng đã nhẹ lại. Đó là dấu hiệu của một người bạn thật, không phải ở lời nói, mà ở năng lượng họ mang đến. Khổng Tử từng dạy, hiếu bằng tự viễn phương lai, bất diệt lạc hổ. Có bạn đến từ phương xa, chẳng phải là điều vui sao? Người khôn không chọn bạn theo sự thông minh, mà theo cảm giác được là chính mình khi ở bên họ. Vào những năm cuối triều Nguyễn, cụ Phan Bội Châu từng bị giam lỏng tại Bến Ngự. Trong suốt thời gian đó, chỉ có cụ Cử Vi, người bạn từ thuở nhỏ, vẫn đều đặn mang trà nóng và vài câu chuyện nhẹ nhàng đến thăm. Không bàn chính trị, không luận đạo, chỉ kể chuyện làng quê. Cụ Phan từng ghi lại, có người khiến ta tĩnh lặng trong tâm, ấy là bạn. Sự an lòng không phải đến từ điều gì to tát, mà từ một người khiến ta được là chính mình, không cần phòng bị. 43. Bè là người khiến ta đề phòng. Người mà khi gần, lòng ta luôn cảnh giác,
không thể gọi là bạn. Có thể họ cười nói vui vẻ, thân thiết bề ngoài, nhưng sâu bên trong, ta luôn cảm thấy phải giữ ý, giữ lời. Trang Tử từng viết, tâm bất an, tất có nguyên do. Đề phòng là phản xạ tự nhiên của linh cảm, người khiến ta phải giữ kẽ. Phúc không tìm ra chứng cứ, nhưng từ đó không bao giờ chia sẻ thêm điều gì. Người mà khi ở cạnh ta thấy bất an, thì dù cười tươi cách mấy, cũng không thể là bạn thật. 44. Tình bạn là sự chia sẻ, không phải trao đổi. Khi tình bạn trở thành cuộc mặc cả ngầm, cho bao nhiêu, nhận lại bao nhiêu, thì đó không còn là bạn, mà là giao dịch. Bạn thật không tính toán công, từ, không ghi sổ từng lần giúp đỡ. Tăng Tử dạy, chân tình không cần hồi đáp, giúp người là giúp chính mình. Người khôn giữ bạn bằng sự chân thành, không cần cân đo đong đếm. Tình bạn, nếu phải tính bằng lần cuối mình giúp nó là khi nào, thì đã không còn nguyên vẹn. Một câu chuyện dân gian Nhật kể rằng, có một người nông dân tên Kenta thường xuyên chia sẻ phần gạo của mình cho hàng xóm nghèo. Khi mất mùa, người hàng xóm ấy mang cả thóc giống còn lại đến trả. Kenta từ chối, chỉ nói, ta không chia gạo để đổi lại ơn, mà để mai này ngươi cũng sẽ chia phần của mình cho người khác. Tình bạn thật sự là lòng tốt không kèm điều kiện. Người sống như thế mới là người đáng để giữ suốt đời. 45. Bạn thật sẵn sàng hy sinh lợi ích vì ta. Không phải ai cũng sẵn lòng hy sinh điều có lợi cho mình chỉ để bạn mình bớt tổn thương. Người làm được điều đó không còn là bạn thông thường, mà là bạn tri kỷ. Mạnh Tử từng dạy, kẻ quân tử xả thân vì nghĩa, kẻ tiểu nhân giữ thân vì lợi. Người khôn nhận ra, ai dám thiệt một chút vì mình, ấy là người đáng tin cả đời. Vì trong thế giới thực dụng, kẻ chọn lùi bước để bạn mình được an lành đã hiếm như ngọc. Trong kháng chiến chống Pháp, tướng Nguyễn Sơn từng bị vu oan là người thân Liên Xô và suýt bị xử lý nội bộ. Chính đại tướng Võ Nguyên Giáp, dù đang chịu sức ép, đã đứng ra bảo vệ ông bằng danh dự và uy tín của mình. Câu nói của ông ghi lại, tôi chịu trách nhiệm cho người bạn này, vì tôi hiểu ông ấy hơn bất kỳ ai. Người bạn thật không sợ mang tiếng, chỉ sợ bạn mình chịu oan. 46. Kẻ hay so đo thiệt hơn, khó mà làm bạn. Người luôn tính toán từng chút một trong mối quan hệ không phải đến với ta bằng tình nghĩa, mà bằng bàn cân. Họ nhớ từng món nợ nhỏ, từng lời nói sơ sót, từng lần được, mất, và mỗi lần gặp là mỗi lần đòi hỏi. Trang Tử từng viết, tình không có cân, nghĩa không có thước, so đo mãi thì mất đi bản chất. Tình bạn thật là cho đi không đợi đáp trả, là cùng nhau đi một đoạn đường mà chẳng cần điểm danh ai đóng góp bao nhiêu. Người khôn sớm biết, ai luôn đếm phần hơn thua, sớm muộn cũng rời đi khi không còn gì để nhận. Ở Hà Nội, bà Lệ, chủ quán ăn nhỏ, từng giúp một người bạn buôn cùng tên Thắm nhiều lần khi chị này phá sản. Sau khi phục hồi, Thắm thường xuyên nhắc đến chuyện ơn nghĩa năm xưa, nhưng lại luôn tính thiệt hơn mỗi lần ăn uống hay góp vốn làm ăn chung. Khi bà Lệ dừng hợp tác, Thắm nói, tôi đã trả hết ơn rồi. Bà Lệ chỉ cười, ơn đâu phải để tính. Người chỉ tính điều mình bỏ ra, không thấy điều mình nhận được, thì không phải bạn, mà là người đang làm sổ sách với nghĩa tình. 47. Bè hay cạnh tranh, bạn hay nâng đỡ. Người bè chỉ thích thấy ta ngang bằng hoặc thấp hơn. Họ vui khi ta kém, lo khi ta tiến, và lặng lẽ tìm cách vượt mặt ta trong âm thầm. Ngược lại, người bạn thật không ganh đua, mà động viên. Họ giúp ta đi lên, vì thấy thành công của bạn mình cũng là một phần hạnh phúc của chính họ. Mạnh Tử nói, người quân tử vui thấy bạn mình tiến, buồn khi thấy bạn mình lùi. Người khôn biết lắng nghe dấu hiệu cạnh tranh độc hại, và trân trọng những ai giúp mình tốt lên mà không giành phần. Trong giới họa sĩ Việt những năm 90,
họa sĩ Lê Văn Tài từng được biết đến nhờ một cuộc triển lãm do người bạn thân, họa sĩ Trịnh Cung, đứng ra tổ chức, dù khi ấy ông Tài chưa có danh tiếng. Khi được hỏi vì sao không tự triển lãm, Trịnh Cung nói: bạn tôi có ánh sáng, tôi chỉ là người vén màn để người khác thấy được nó. Bạn không tranh vai diễn, họ chấp nhận làm hậu đài, miễn là bạn mình được bước ra ánh sáng. 48. Bạn đến từ nhân duyên, bè đến từ tình huống. Tình bạn thật sự không sinh ra từ cơ hội, càng không lớn lên trong vụ lợi. Nó nảy mầm từ sự đồng điệu, từ những điều vô hình không thể sắp đặt. Bè thì khác, đến từ cùng lớp, cùng cơ quan, cùng hoàn cảnh, nhưng thiếu gốc rễ. Khổng Tử từng dạy: tương chi dĩ tâm, bất tương chi dĩ cảnh. Hiểu nhau từ lòng, chứ không từ cảnh. Người khôn học cách lùi lại một bước để nhìn cho rõ, người bên ta là duyên hay chỉ là thuận tiện. Một kỹ sư phần mềm tại Đà Nẵng tên Việt từng chia sẻ: tôi từng có một nhóm bạn chơi rất thân trong công ty, đi đâu cũng có nhau. Nhưng khi tôi chuyển công tác, chỉ có một người vẫn giữ liên lạc, dù chẳng còn lý do gì để gắn bó. Chúng tôi không làm chung, không gần nhà, nhưng mỗi tháng đều gọi hỏi thăm. Tình bạn không cần lý do để tiếp tục, nếu nó đến từ lòng người, không phải hoàn cảnh. 49. Bạn là người nói ít, làm nhiều vì ta. Trong một thế giới ưa ồn ào, bạn thật là người không nói quá nhiều, nhưng lại hành động đúng lúc. Họ không hứa hẹn suông, không tỏ vẻ cao đạo, nhưng khi ta cần, họ có mặt. Khi ta đau, họ tìm cách giúp. Lão Tử từng dạy: đạo bất tại ngôn, tại hành. Đạo không nằm ở lời nói, mà ở hành động. Người khôn không chọn bạn dựa vào lời hứa đẹp, mà nhìn xem ai đã từng âm thầm làm điều gì đó cho mình, không đợi nhắc. Ở một làng ven biển miền Trung, ông Tám, ngư dân già, từng bị ngã gãy chân trong một cơn bão. Người hay đến nhà hỏi han, rôm rả mỗi chiều: không thấy đâu. Nhưng chú Biên, người ít nói, hay đội mũ lụp xụp, hôm sau mang đến gạo, thuốc, lặng lẽ nấu cháo rồi đi. Hàng xóm hỏi: sao anh làm vậy? Biên chỉ đáp: nó từng giúp tôi sửa lưới hồi xưa, không quên được. Người nói ít nhưng nhớ lâu, đáng tin hơn kẻ nói mãi mà chẳng làm gì. 50. Bè là người hứa nhiều, làm ít. Bè thường tô vẽ mình bằng những lời hứa, cam kết, thề thốt. Nhưng khi đến lúc cần ra tay, họ hoặc vắng mặt, hoặc viện cớ. Lời nói với họ chỉ là công cụ để giữ vị trí, không phải lời buộc tâm. Tăng Tử từng nói: hứa không giữ là làm tổn thương lòng tin, còn hơn không hứa. Người khôn không tin người nói sẽ giúp, mà tin người đã từng lặng lẽ giúp không cần nói. Hứa ít, làm nhiều, ấy mới là người đáng giữ bên mình. Trong chuyện Ngụ Ngôn La Phong Tên, có kể về chú ếch khoác lác. Ngày nào cũng khoe mình có thể nhảy qua suối, cứu bạn lúc lũ về. Nhưng khi mưa lũ đến, ếch trốn trong bùn, bỏ mặc lươn bị cuốn đi. Những lời hứa hoa mỹ không thể giữ người lại khi lòng người chưa từng thật. Người bạn thật sẽ đến khi ta cần, không cần hứa trước, không cần nói sau, chỉ cần hành động. 51. Người luôn nhắc nhở ta sống tử tế là bạn. Có người bên ta không để tung hô hay nuông chiều, mà để giữ ta khỏi trượt khỏi điều đúng. Họ không để ta yên với sự cầu thả, không để ta chìm trong lối sống tùy tiện. Đó là người bạn khiến ta nhớ về lòng tốt mỗi khi định làm điều không phải. Mạnh Tử từng nói: gần người nhân, như mài ngọc không thành tiếng, nhưng dần tỏa sáng. Người khôn chọn bạn như chọn thầy, không phải để được đồng tình mọi lúc, mà để được nhắc khi mình quên đi gốc rễ lương tri. Tại một lớp dạy vẽ ở Hội An, cô giáo tên Liên phát hiện học trò mình, Tú, sao chép tranh người khác. Thay vì mắng, cô đưa cho cậu một bản vẽ mờ nhạt, bảo hãy tô bằng chính tay mình. 3 ngày sau,
Tú khóc khi nhận ra. Em không cần được khen, em cần được thật. Người bạn giống như cô giáo ấy, âm thầm nhắc nhở, khiến ta quay về với chính mình. 52. Kẻ chỉ dạy ta cách hưởng thụ là bè. Người khiến ta luôn muốn sống dễ dãi, thoải mái, hưởng thụ, không phải bạn. Họ giúp ta quên đi nỗ lực, đẩy ta xa rèn luyện, dỗ ngọt bằng những cuộc chơi, và lặng lẽ lấy đi sức mạnh nội tâm ta. Khổng Tử dạy, không lo nghèo, chỉ lo không có chí tiến thủ. Người khôn không đi cùng người luôn kéo mình về phía dễ dãi. Bạn thật không để ta lười biếng, mà khơi dậy trong ta khát vọng vượt lên chính mình. Ở Sài Gòn, Duy, sinh viên năm cuối, từng mê mệt nhóm bạn phong cách sống chill. Họ cổ vũ tiêu tiền, thức đêm, tránh trách nhiệm. Một ngày, Duy bị đình chỉ vì vắng học quá mức. Người duy nhất giữ liên lạc là Khải, người bạn từ năm cấp 3. Gọi đến, chỉ nói, cậu sống thật, nhưng sống đúng chưa? Câu nói đó giúp Duy thức tỉnh. Người khiến ta tỉnh, không phải người đưa ta đến nơi thoải mái, mà là người kéo ta ra khỏi sự trì trệ. 53. Bạn không cạnh tranh với ta, họ cổ vũ ta. Tình bạn thật không có ganh đua. Người bạn chân thành không ghen tị khi ta tiến xa, không âm thầm so bì khi ta thành công. Họ vui thật lòng, cổ vũ bằng trái tim, không phải lời lẽ xã giao. Trang Tử từng viết, bạn như gió xuân, không chen mà làm cây nở hoa. Người khôn học cách phân biệt, ai đến để cùng ta lớn, ai đến để hơn thua từng bước nhỏ. Ở New York, trong một hội nghị về công nghệ AI, giáo sư Lâm, người Việt, được vinh danh. Trên sóng trực tiếp, ông không cảm ơn đồng nghiệp, mà nhắc đến Minh, người bạn từng bị ông vượt mặt trong kỳ tuyển sinh năm xưa. Chính Minh đã gửi cho tôi sách, tài liệu, cổ vũ tôi đi tiếp. Nếu không có cậu ấy, tôi đã bỏ cuộc từ những ngày đầu. Một người cổ vũ bạn thành công mà không lo bị bỏ lại, người đó không cần phải gọi là bạn, vì họ đã là ruột thịt của tinh thần. 54. Bè hay so bì, đố kỵ trong im lặng. Không phải ai im lặng cũng ủng hộ. Có những người lặng im khi ta thành công, không chúc mừng, không chia vui. Họ để lòng mình ngấm dần đố kỵ, và chỉ chờ dịp để châm chọc, hạ thấp. Lão Tử dạy, người có nội tâm sáng, không nhìn đời bằng mắt đục. Người khôn không xem sự im lặng là trung lập, mà đủ tinh tế để hiểu, im lặng có thể là khởi đầu của một cuộc chia lìa trong lòng người. Trong giới thời trang tại Việt Nam, có một nhà thiết kế trẻ tên Nhã được giải thưởng quốc tế. Ngay hôm sau, người từng gọi cô là chị em thân thiết đăng bài bóng gió. Giải thì dễ, đẳng cấp thì không. Câu nói không nhắm tên, nhưng ai cũng hiểu. Nhã không đáp lại. Một thời gian sau, chính người đó xin hợp tác, nhưng Nhã từ chối, vì hiểu rằng bạn thật không đố kỵ, mà luôn thấy tự hào về ta, dù mình có đi chậm hơn. 55. Người chịu khổ cùng ta, đó là bạn. Khi đời vui, ai cũng đến. Nhưng khi khổ, khi cùng quẫn, chỉ người thật lòng mới chịu đi chung con đường gập ghềnh. Người ấy không hỏi sao không tránh, mà sẵn sàng bước cùng, gánh cùng. Tăng Tử từng nói, nạn không bỏ bạn, mới là bạn sống chết. Người khôn biết quý trọng người đã từng ngồi cạnh mình giữa lúc tôi tệ nhất, không phải để giúp, mà để không để mình cô đơn. Trong kháng chiến chống Mỹ, nhà văn Nguyễn Thi từng bị thương ở miền Nam. Trong rừng, thiếu thuốc, thiếu lương thực, người bạn cùng đội, anh Hai Đức, nhường phần nước duy nhất trong ngày, dù bản thân đang sốt cao. Nguyễn Thi sau này kể, không có Đức, tôi chẳng sống để viết chuyện. Người chịu khổ cùng ta không phải vì bổn phận, mà vì họ không nỡ nhìn bạn mình một mình trong đau đớn. 56. Người sẵn sàng góp ý khi ta sai là bạn quý.
Không phải ai cũng đủ dũng khí để góp ý với bạn mình khi thấy họ đang đi lệch đường. Góp ý dễ mất lòng, nhưng người bạn thật không chọn im lặng để giữ sự dễ chịu. Họ chọn nói ra để giữ ta lại với điều đúng. Khổng Tử từng nói, nghe lời ngay như uống thuốc đắng, tuy khó nuốt nhưng cứu được bệnh. Người khôn không ghét người nói thẳng, mà biết ơn kẻ đã lên tiếng khi mình sắp rơi vào sai lầm. Vì lời nói ấy, tuy đau, nhưng là tấm lòng hiếm có giữa một xã hội đầy thỏa hiệp. Trong giới khởi nghiệp công nghệ, năm 2016, một doanh nhân trẻ tên Hải từng định đầu tư vào thị trường tiền ảo theo lời rủ rê. Khi trình bày với nhóm bạn thân, chỉ có Tuấn, kỹ sư máy tính, phản đối quyết liệt. Nếu cậu đi lối này, chúng ta không còn nói chuyện được nữa đâu. Hải ban đầu giận, nhưng sau nghe lời và tránh được cú sập thị trường năm đó. Sau này, anh chia sẻ, người giữ tôi khỏi mất trắng là người duy nhất dám trái ý tôi lúc ấy. Góp ý không làm dạn tình bạn, mà là cách giữ nó khỏi tan nát trong im lặng. 57. Kẻ im lặng nhìn ta lầm đường là bè giả. Sự im lặng không luôn là dấu hiệu của tôn trọng. Có những người biết ta đang đi sai nhưng chọn làm ngơ, vì không đủ thương ta để lên tiếng, cũng không đủ gan để giữ ta lại. Trang Tử viết, không nói không phải là thiện, mà là không can đảm. Người khôn biết rằng, nếu bạn mình sa chân vào sai lầm, mà kẻ đứng bên không hề động lòng, thì đó không phải bạn, mà chỉ là người đứng xem cuộc đời mình trượt dài. Năm 1984, trong một lớp luyện thi đại học ở Cần Thơ, Vinh, học sinh giỏi, bắt đầu quay cóp trong các bài kiểm tra. Ai cũng thấy, nhưng chẳng ai nói gì, ngoại trừ Hương, người bạn cùng bàn. Hương viết một mảnh giấy nhỏ, cậu không cần phải làm thế đâu. Vinh ngừng lại từ hôm đó. 20 năm sau, khi là giảng viên đại học, Vinh kể, tôi không nhớ những người đã khen tôi chỉ nhớ người đã lặng lẽ cứu tôi khỏi một cuộc đời sai lệch. Người thấy sai mà không nói là người không thật lòng. 58. Bạn thật là người giữ được bí mật của ta. Giữa thời đại thông tin bị đem ra trao đổi như hàng hóa, một người giữ được điều ta thổ lộ chính là người đáng để giữ cả đời. Họ không dùng điều ta nói lúc yếu mềm để làm tổn thương. Họ hiểu rằng bí mật là phần mong manh nhất của một con người, và giữ được nó là giữ được trọn vẹn một tình nghĩa. Mạnh Tử từng nói, kẻ đáng tin là kẻ không dùng lời người khác để nâng mình lên. Người khôn không chia sẻ với ai nhiều nhất, mà chia sẻ với người giữ được nhiều nhất, trong lòng. Ở một viện dưỡng lão tại Huế, cụ bà tên Nhi từng nói với y tá trẻ, tôi từng bỏ trốn khỏi nhà đi tu nhưng không đủ can đảm. Cô y tá chỉ cười, không hề kể lại. Nhiều năm sau, khi cô kết hôn, cụ bà tặng cô một chuỗi tràng hạt và bảo, con là người đầu tiên biết bí mật đó, và là người duy nhất giữ được nó. Người bạn thật không chỉ giữ bí mật cho ta, họ giữ luôn cả phần yếu mềm ta từng phơi bày. 59. Bè là kẻ hay đem chuyện của ta đi kể. Một người không thể giữ mồm giữ miệng cho ta, không thể giữ lòng. Bè thường tỏ ra thân thiết để moi chuyện, rồi đem đi làm quà, làm đề tài mua vui, hoặc tệ hơn, làm bằng chứng chống lại ta. Tăng Tử từng nói, lời nói một khi buông ra, không khác gì tên đã bắn khỏi cung. Người khôn biết chọn ai để mở lòng, vì điều ta nói ra, nếu rơi vào tai sai người, có thể biến thành lưỡi dao quay lại làm đau chính mình. Ở một khu trọ sinh viên tại thành phố Hồ Chí Minh, Nga, sinh viên ngành luật, từng chia sẻ chuyện gia đình khó khăn với một người bạn cùng phòng tên Vi. Không lâu sau, chuyện đó lan khắp lớp, biến tướng thành gia đình nợ nần. Khi Nga đối chất, Vi chỉ nói, mình tưởng chuyện đó không quan trọng. Nga không nói thêm gì, chỉ lặng lẽ dọn ra. Không phải ai biết nhiều về mình cũng là người nên giữ. Có khi, người biết ít lại là người ta nên giữ nhất. 60. Người lắng nghe khi ta đau lòng là bạn.
Khi ta buồn, ta không cần lời khuyên, không cần giải pháp, chỉ cần một người ngồi bên, thật lòng lắng nghe. Người ấy không vội cắt ngang, không vội kể chuyện mình, không dùng lời sáo rỗng để xoa dịu. Họ chỉ lắng nghe bằng trái tim. Lão Tử từng nói, tĩnh tâm nhi thính, bất ngôn nhi hiểu. Lắng nghe bằng tâm, không cần nói mà thấu. Người khôn biết, sự hiện diện tử tế nhiều khi còn chữa lành hơn ngàn lời an ủi. Ở một trạm xe buýt đêm ở Đà Lạt, một cô gái trẻ tên Ngân khóc suốt hơn 1 tiếng. Không ai hỏi han, chỉ có cụ ông bán bắp nướng ngồi cách vài mét, lặng lẽ đưa cô một tách trà nóng. Không hỏi, không nói. Hôm sau, cô quay lại cảm ơn và chia sẻ. Chính vì ông không hỏi gì, cháu mới cảm thấy được lắng nghe. Lắng nghe đôi khi không cần lời, chỉ cần lòng. 61. Người đến thăm khi ta bệnh là bạn. Sức khỏe suy yếu là lúc con người dễ tổn thương nhất. Khi ta bệnh, không cần ai giúp điều lớn lao, chỉ cần một tiếng thăm hỏi, một ánh mắt hỏi han cũng đủ sưởi ấm. Người dám đến bên lúc ta mỏi mệt, chán chường, không phải vì xã giao, mà vì họ quan tâm thật lòng. Khổng Tử từng nói, nhân giả ái nhân, người nhân đức luôn đem lòng thương với kẻ yếu. Người khôn nhớ mãi người đã đến bên mình trong cơn đau, vì đó là lúc tình bạn thật hiện ra, lặng lẽ và quý giá hơn vàng. Tại Bệnh viện Ca Trung ương, bà Mến, bệnh nhân ung thư giai đoạn cuối, chẳng có người thân bên cạnh. Nhưng đều đặn mỗi chiều, bà cụ bán vé số tên Tư đến bóp tay, lau mặt. Hỏi ra mới biết, hồi tôi bệnh, bà Mến từng chia cơm cho tôi dù chỉ là mẩu nhỏ. Tình bạn đâu cần danh phận, chỉ cần còn nhớ nhau trong lúc yếu nhất đã là ân tình. 62. Người chỉ xuất hiện khi vui vẻ là bè. Có người chỉ đến khi nhà ta mở tiệc, khi ta thành công, khi ta rộn ràng. Nhưng khi ta đau, họ vắng mặt. Khi ta thất bại, họ im lặng. Những mối quan hệ ấy chỉ là bè, không phải bạn. Mạnh Tử từng nói, bạn thật là người thấy vui cùng vui, thấy khổ thì gánh một phần. Người khôn đừng nhầm những tiếng cười trong ngày nắng là sự cam kết cho ngày mưa gió. Vì người bạn thật không cần có mặt mỗi ngày, chỉ cần đúng lúc là đủ. Vào thời Tây Sơn, khi vua Quang Trung băng hà, nhiều cận thần giả khóc để giữ chức. Duy chỉ có Phan Văn Trị, người bạn Văn Chương, viết một bài thơ tiễn biệt và về ở ẩn. Người đời hỏi sao không tranh ngôi, ông chỉ đáp, tôi đến vì tri kỷ, không đến vì ngai vàng. Bạn thật không chọn ngày vui để chen vai, mà chọn ở lại khi không còn gì để chia. 63. Bạn biết giới hạn, bè hay xâm phạm. Tình bạn không phải là cớ để chen vào đời nhau một cách vô độ. Bạn thật luôn có chừng mực, tôn trọng không gian, lằn danh, cảm xúc. Chỉ bè mới nhân danh thân thiết để soi mói, để can thiệp, để bước qua ranh giới tế nhị. Trang Tử từng viết, thân mà không lễ, tất thành xâm phạm. Người khôn không cần bạn ở khắp nơi, mà cần một người biết đâu là nơi nên im lặng, và đâu là lúc nên xuất hiện. Tại một trường đại học ở Huế, Hưng, sinh viên năm cuối, chia tay bạn gái sau thời gian dài. Một người bạn cùng phòng luôn ép anh kể lý do, chọc ghẹo, nhắc đi nhắc lại trong bữa ăn. Người còn lại, tên Cường, không hỏi, chỉ để lại hộp bánh và dòng chữ, anh em, ăn vào đi, mọi thứ rồi sẽ ổn. Người bạn thật không cần biết tất cả, họ chỉ cần biết nên ở đâu khi ta yếu lòng. 64. Bạn góp gió thành bão, bè đổ dầu vào lửa. Trong lúc ta gặp biến cố, bạn thật sẽ giúp ta xoa dịu, nhìn lại, sửa mình. Bè thì ngược lại, họ thêm lời, khuấy động, khiến mọi chuyện rối hơn. Họ không giúp dập lửa, mà thổi cho cháy lớn hơn. Tăng Tử từng nói, bạn thật giúp ta tỉnh, kẻ tiểu nhân khiến ta cháy rừng.
Người khôn biết giữ những người khiến mình bình tĩnh lại, không phải những kẻ làm mọi việc nặng nề thêm. Năm 1945, khi phong trào trí thức chia rẽ vì bất đồng lập trường, nhà giáo Nguyễn Văn Huyên suýt nghỉ dạy vì bị phê bình. Trong cuộc họp, chỉ có người bạn, Trần Văn Dầu, đứng ra nói: "Hãy để anh ấy có thời gian nhìn lại." Câu nói đó ngăn làn sóng tẩy chay. Sau này, ông Huyên trở thành Bộ trưởng Giáo dục đầu tiên của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Người bạn thật không để ta sụp đổ vì một sai lầm, mà cố giữ lại cho ta một cơ hội sửa mình. 65. Bạn làm ta yên tâm, bè khiến ta mệt mỏi. Ở cạnh ai mà tâm luôn thấy nhẹ, người đó là bạn. Ở cạnh ai mà dù cười nói cũng thấy nhọc lòng, người đó là bè. Cảm giác không bao giờ nói dối. Lão Tử từng viết: đạo thuận tâm, thân an tĩnh. Người đến bằng đạo, bằng nghĩa sẽ khiến tâm ta an. Còn người chỉ đến vì thói quen, giả thân tình, sẽ để lại sự tiêu hao thầm lặng. Người khôn không tìm bạn nơi ồn ào náo nhiệt, mà tìm trong cảm giác mình có cần phải phòng bị khi ở cạnh họ không. Ở một quán cà phê Sài Gòn, chị Thảo, nhân viên ngân hàng, kể rằng mỗi lần ngồi với nhóm bạn cũ, chị phải lựa lời, phải nghe soi mói, phải cười dù mệt. Nhưng khi gặp Loan, người bạn cùng làm từ thiện, cả hai chỉ uống trà trong yên lặng, rồi ai về nhà nấy. Tôi chưa từng cười nhiều, nhưng cũng chưa từng thấy an đến vậy. Tình bạn không cần nói nhiều, chỉ cần yên ổn trong tâm là đã đủ sâu. 66. Người hiểu sự im lặng của ta là bạn. Không phải ai cũng cần lời nói để thấu hiểu. Có người cứ im lặng bên ta, nhưng lại hiểu hơn ngàn câu hỏi. Họ không bắt ta phải giải thích, không thúc giục phải bày tỏ, mà chấp nhận ta trong cả những lúc lặng thinh nhất. Lão Tử từng viết: thượng thiện nhược thủy, thiện giả vô ngôn. Người bạn thật giống như nước, không ồn ào nhưng lắng sâu. Người khôn không tìm ai luôn miệng hỏi han, mà chọn người chỉ cần ngồi cạnh cũng khiến lòng thấy bình an. Tại một trại giam cải huấn cuối thế kỷ 19, cụ Phan Đình Phùng từng bị biệt giam. Mỗi ngày, chỉ có một người lính gác tên Hậu đưa cơm. Không hỏi han, không trò chuyện. Mãi đến ngày cụ Phan được tha, ông quay lại cảm ơn: chính vì chú không hỏi, nên tôi mới còn nguyên khí tiết. Đôi khi, điều ta cần không phải lời nói, mà là một người đủ tinh tế để tôn trọng sự im lặng. 67. Bè không chấp nhận phiên bản thật của ta. Có những người chỉ thích ta khi ta hợp ý họ, khi ta vui vẻ, khi ta bản sao của mong đợi họ đặt ra. Nhưng khi ta bộc lộ chính mình, kể cả những khuyết điểm, họ lùi lại. Đó không phải bạn. Khổng Tử từng nói: chi kỷ giả, bất cầu toàn. Người hiểu ta không đòi ta hoàn hảo. Người bạn thật chấp nhận cả ánh sáng lẫn vùng tối của ta. Họ không rời đi khi ta tỏ ra mệt mỏi, không xa cách khi ta trở nên khác biệt. Trong giới nghệ sĩ đường phố, Minh, một họa sĩ trầm tính, từng bị nhóm bạn quay lưng khi anh từ chối tham gia triển lãm gây quỹ mà không rõ mục đích. Họ bảo anh khó chịu, không hợp nhóm. Chỉ có Tâm, người từng cạnh tranh với anh, vẫn ở lại và nói: tao không cần mày giống ai, chỉ cần mày sống thật. Bạn thật không rút lui khi ta sống thật, mà ở lại để bảo vệ sự thật ấy. 68. Người nhắc ta về đạo nghĩa là bạn. Trong thời đại mà vật chất dễ khiến người ta quên mất gốc rễ, thì người dám nhắc ta về đạo nghĩa, lòng trung, sự hiếu là người vô cùng quý. Họ không lên lớp, không làm thầy, chỉ là tiếng chuông nhỏ mỗi khi ta sắp lạc tâm. Tăng Tử từng dạy: nhân nghĩa là cội, trí tuệ là ngọn. Người khôn giữ bên mình một người biết nhắc mình quay về với nền tảng làm người, vì đó là người giữ cho mình khỏi trôi khỏi gốc. Một chiều đầu xuân, nhà sử học Trần Quốc Vượng từng kể: khi tôi định từ bỏ lịch sử để chuyển sang ngành thời thượng hơn, người bạn cùng phòng, giáo sư Đặng Thái Mai,
chỉ nói, lịch sử là gốc nước, anh đừng nhổ gốc chỉ vì thấy hoa đẹp hơn. Câu nói ấy giữ ông ở lại với nghề và trở thành một trong những người viết sử có ảnh hưởng nhất Việt Nam hiện đại. 69. Kẻ luôn khuyên ta chọn đường dễ, không phải bạn. Người bạn thật không sợ ta khổ, chỉ sợ ta chọn con đường hời hợt. Họ không khuyên ta nhẹ nhàng thôi, mà nhắc rằng đôi khi phải trả giá để được sống xứng đáng. Mạnh Tử từng nói, sinh ư ưu hoạn, tử ư an lạc. Người lớn lên trong khó nhọc, chết mới an lòng. Kẻ luôn khuyên ta trốn tránh khó khăn, thật ra không tin ta có thể vượt qua, và càng không mong ta trở nên vững vàng. Tại một lò gốm ở Bát Tràng, cậu bé tên Hùng bỏ ngang học việc vì không chịu nổi khói bụi, nứt tay. Một người thợ già, bác Long, đến tìm, không khuyên nhủ, chỉ đặt trước mặt cậu một chiếc bình gốm xấu xí và bảo, cái này tôi làm lúc bỏ học, mày muốn để đời bằng cái đó à? Cậu quay lại. 10 năm sau, cậu là nghệ nhân trẻ được vinh danh quốc tế. Bạn không dỗ dành, bạn nhắc ta phải vững. 70. Người không chiếm spotlight của ta là bạn. Bạn thật không cần giành ánh sáng, không cần xuất hiện ở vị trí trung tâm. Họ đứng sau, nâng đỡ, dõi theo và hạnh phúc khi thấy ta được tỏa sáng. Lão Tử từng viết, thánh nhân ở sau mà thành trước, không tranh mà thành công. Người bạn thật không cần được vinh danh cùng ta, chỉ cần thấy ta đứng vững mà nở nụ cười trong bóng tối. Trong làng cải lương thập niên 60, nghệ sĩ Bạch Tuyết từng kể, tôi có một chị bạn tên Hằng. Khi tôi lên sân khấu, chị luôn lùi về phía sau, nhường vai lớn cho tôi. Lúc nhận giải, tôi mời chị lên, nhưng chị chỉ cười, vai em sáng hơn, đừng chia ánh sáng cho chị, cứ giữ chọn nó đi. Một người sẵn lòng làm nền cho ta, không phải vì họ thua, mà vì họ thương. 71. Người không ganh tị khi ta hơn họ là bạn. Khi ta đứng cao, sáng hơn, tốt hơn, không phải ai cũng vui thật lòng. Có người mỉm cười chúc mừng, nhưng tim họ gợn sóng ganh. Chỉ người bạn thật mới dập tắt được cơn đố kỵ trong chính mình để thật lòng vui mừng vì ta. Khổng Tử từng nói, người nhân không vì thắng mà ganh, không vì thua mà hờn. Người khôn nhìn ánh mắt khi thành công, không phải nghe lời chúc mừng, để biết ai thật sự xem mình là tri kỷ. Tại Olympic Tokyo 2020, khi nữ vận động viên Philippines Hidilyn Daya giành huy chương vàng đầu tiên trong lịch sử quốc gia, cô bạn thân, cũng là đối thủ, Christel McLoughlin đã khóc và hét lên, cậu làm được rồi. Tôi tự hào về cậu. Không một chút đố kỵ, không giấu nước mắt. Bạn thật không cần thắng cùng, chỉ cần thấy ta thắng mà lòng hoan hỉ. 72. Bè là người sợ ta giỏi hơn họ. Ngược lại với bạn, bè không muốn ta tiến xa. Họ sợ vị trí của họ bị lu mờ, sợ ta vượt lên và rời xa họ. Họ giả vờ động viên nhưng luôn nhắc đến thất bại, luôn kéo ta lại bằng lời thực tế, liệu sức. Tăng Tử từng nói, người dạy ta tiến là thầy, người kéo ta lùi là hại. Người khôn lắng nghe động cơ thật sau lời khuyên. Có lời nghe thì ngọt, nhưng gốc rễ là sự sợ hãi khi ta tiến bộ. Trong một công ty khởi nghiệp ở thành phố Hồ Chí Minh, Nam, lập trình viên, nhận được học bổng du học. Nhóm bạn thân khuyên anh ở lại cho ổn định, ra ngoài nhiều cám dỗ lắm. Nhưng chỉ có Hiếu, người ít nói, bảo nếu cậu không đi, cậu sẽ tiếc cả đời. Nam đi, thành công và vẫn giữ liên lạc với Hiếu. Những người còn lại không ai hỏi han nữa. Người sợ ta lớn hơn họ thì chưa từng xem ta là bạn. 73. Người khuyên ta sống đúng, không sống theo đám đông là bạn. Khi ai ai cũng đổ xô theo một giá trị, một xu hướng, một cuộc đua danh lợi, thì người dám kéo ta lại, nhắc ta sống đúng với chính mình, chính là người đang bảo vệ ta khỏi bị hòa tan.
Lão Tử dạy, thuận theo người, mất chính mình, thuận theo đạo, giữ được căn nguyên. Người khôn không chọn sống được lòng tất cả, mà chọn sống đúng lòng mình, và giữ bên người dám nhắc ta điều đó. Năm 2007, trong trào lưu học ngành hot, cô sinh viên Lan định bỏ ngành sư phạm để học kinh tế. Một người bạn tên Thủy nói, cậu từng mơ làm cô giáo, giờ bỏ chỉ vì người ta bảo khó sống. Vậy sau này cậu sống vì ai? Lan ở lại, sau này thành cô giáo giỏi. Cô viết, tôi biết ơn người đã giữ tôi khỏi sống theo đám đông. Giữa bầy chim cùng bay, bạn thật là cánh chim dám hót lên. Bay như thế có đúng không? 74. Người thương cha mẹ ta như cha mẹ họ là bạn thật. Tình bạn sâu sắc không chỉ dừng lại ở ta, mà lan sang người thân ta. Người bạn quý trọng cha mẹ ta, hỏi han, quan tâm thật lòng, không vì nịnh nọt, là người đã coi ta như ruột thịt. Mạnh Tử từng nói, yêu người bắt đầu từ yêu cha mẹ họ. Người khôn nhận ra, người không biết tôn trọng gốc rễ của mình, khó mà đi đường xa với mình được. Trong kháng chiến chống Mỹ, nhà thơ Chế Lan Viên kể lại rằng khi ông bị thương, mẹ ông từ quê ra thăm. Người bạn chiến đấu tên Trình, vốn ít nói, đứng hàng giờ dưới nắng để đón bà cụ, lấy từng ly nước, khăn lau. Khi cụ hỏi lý do, Trình đáp, vì bác là mẹ của người từng chắn bom cho tôi. Không cần lời thề, chỉ cần hành động. Người thương cha mẹ ta là người đã để ta sống trong tim họ. 75. Bè là người khinh thường gia cảnh ta. Người đến với ta bằng sự so đo, tính toán, để rồi đánh giá con người qua hoàn cảnh, qua gốc gác, qua địa vị, không thể gọi là bạn. Họ có thể khen ngợi khi ta thành công, nhưng sẽ khinh khi biết nhà ta nghèo, cha ta thất nghiệp, mẹ ta bán vé số. Khổng Tử dạy, quân tử quý đức, tiểu nhân quý lợi. Quân tử trọng nghĩa, tiểu nhân trọng hình. Người khôn giữ ai tôn trọng mình từ cội, không phải từ chiếc áo mình đang mặc. Một nữ sinh viên tên Hương ở Huế từng kể, khi các bạn biết mẹ tôi làm giúp việc, họ bắt đầu không rủ tôi đi chơi nữa. Duy chỉ có Phượng, bạn tôi từ cấp 2, mỗi lần đến chơi đều lễ phép chào mẹ như mẹ ruột. Năm Hương nhận học bổng quốc tế, người đầu tiên cô thông báo không phải thầy cô, mà là mẹ và Phượng. Bạn thật không nhìn hoàn cảnh mà thương, họ thương rồi mới nhìn hoàn cảnh. 76. Người không cười khi ta thất bại là bạn. Thất bại là lúc lòng ta dễ tổn thương nhất. Người bạn thật sẽ không cười nhạo, không so sánh, càng không lặng lẽ hả hê. Họ không chê bai, không giễu cợt, mà ở lại, im lặng lắng nghe, đôi khi chỉ là một cái gật đầu đồng cảm. Khổng Tử từng nói, giao hữu dĩ tâm, bất dĩ lợi. Vui chung dễ, buồn cùng khó. Người khôn hãy giữ lại người ở bên khi mình không còn gì, và vẫn tôn trọng như lúc mình đứng ở đỉnh cao. Năm 2010, trong một kỳ thi kiến trúc quốc tế tại Ý, Dũng, sinh viên Việt Nam, bị loại ngay vòng đầu dù rất kỳ vọng. Những người từng tâng bốc cậu ở lớp chỉ lướt qua. Duy chỉ có An, bạn cùng phòng, tối hôm đó mang một lon bia đến, mở nắp và nói, thua thì uống, rồi mai vẽ tiếp. Không lời nào xoa dịu tốt bằng sự im lặng của một người không hề đánh giá ta khi ta ngã. 77. Kẻ hả hê khi ta thất bại chưa từng là bạn. Có người trước mặt luôn tỏ ra quan tâm, nhưng khi ta vấp ngã, họ là người đầu tiên thì thầm đáng đời hoặc vội vàng loan tin. Niềm vui của họ không đến từ thành công của họ, mà từ thất bại của ta. Mạnh Tử từng dạy, tâm bất chính, hành bất nghĩa. Người khôn không buồn vì thất bại, mà buồn khi nhận ra kẻ ngồi cùng bàn bao lâu nay chỉ chờ mình sụp để được vui một bữa. Trong môi trường start-up ở Hà Nội, Vi, giám đốc trẻ, bị tố cáo sai phạm nội bộ, dù sau đó được minh oan.
Nhưng người đầu tiên chia sẻ bài báo đó là Lệ, bạn thân từng hợp tác cùng. Khi Vi hỏi, Lệ nói, tớ tưởng cậu mạnh mẽ rồi. Vi không đáp lại. Sau này, cô chỉ viết, có những người không cần phản bội, chỉ cần chờ mình gục là đủ, thấy họ chưa từng là bạn. Kẻ vui khi ta ngã chính là người chưa từng thật lòng mong ta đứng. 78. Người khuyên ta rút lui đúng lúc là bạn quý. Bạn thật không chỉ dạy ta tiến, mà dám nhắc ta lùi. Khi tiến nữa chỉ là dại dột. Có những cuộc đấu không đáng, những mối quan hệ không cần giữ, những đoạn đường nên dừng lại. Người bạn thật không cổ vũ bằng lý tưởng suông, mà chỉ ra giới hạn bằng tỉnh táo. Lão Tử từng viết, chi túc giả phú, chi chỉ giả an. Biết đủ là giàu, biết dừng là yên. Người khôn phải biết ơn người đã từng khuyên mình rút lui, vì không phải ai cũng đủ can đảm để nói câu dừng lại đi. Trong cuộc thi Hoa hậu Việt Nam 2004, một thí sinh tiềm năng tên Hà đã gặp tai nạn gãy chân nhẹ trước đêm chung kết. Cô vẫn muốn thi tiếp. Người bạn thân, cũng là thí sinh, kéo tay Hà, nói, chúng ta còn tương lai dài hơn trước vương miện. Đi về. Hà rút lui, về sau trở thành MC nổi tiếng. Cô kể, cô ấy cứu tôi khỏi 5 phút hào quang để tôi có cả đời vững chãi. Bạn không dắt ta đến đỉnh, mà kéo ta lại khỏi vực thẳm. 79. Kẻ luôn đẩy ta vào chỗ thị phi không phải bạn. Bạn thật sẽ bảo vệ danh tiếng của ta. Còn kẻ hay kéo ta vào những lời ra tiếng vào, đặt ta vào vị trí dễ bị hiểu lầm, hay xúi ta phát ngôn trong lúc giận, là người không hề nghĩ đến hậu quả cho ta. Trang Tử từng nói, người giữ miệng cho bạn là người giữ được nghĩa. Người khôn tránh xa kẻ khiến mình phải luôn thanh minh, vì nếu họ thật sự quý ta, họ đã chọn cách giữ ta khỏi thị phi, thay vì đẩy ta vào. Trong giới YouTuber, năm 2022, Dương, chuyên gia bình luận văn hóa, bị vướng scandal do một lời chia sẻ sai thời điểm. Người khơi mào là Hậu, bạn quay chung, đăng clip cắt cúp khiến công chúng hiểu lầm. Khi Dương bị chỉ trích, Hậu im lặng. Về sau, khi Dương lấy lại danh tiếng, anh nói, một đoạn cắt ngắn, đủ cắt đứt cả một tình bạn dài. Người bạn thật sẽ bảo vệ sau lưng ta, chứ không dựng sóng trước mặt thiên hạ. 80. Bạn thật biết khi nào nên giữ khoảng cách. Tình bạn bền lâu là tình bạn biết giới hạn. Người bạn tinh tế không bước quá sâu khi ta cần không gian, không hỏi khi ta không muốn nói. Họ hiểu rằng gần quá hóa phiền, sát quá thành tổn thương. Tăng Tử từng nói, thân nhi bất xâm, kính nhi bất sợ, gần mà không lấn, kính mà không xa. Người khôn không đòi hỏi bạn mình luôn hiện diện, mà biết ơn người bạn hiểu khi nào nên bước đến, khi nào nên lùi lại. Trong tiểu sử của thiền sư Thích Nhất Hạnh, có kể về một người bạn tu tên Minh Châu. Khi thầy Nhất Hạnh bị hiểu lầm và tạm rút lui khỏi truyền thông, Minh Châu không nhắn tin, không gọi điện, chỉ gửi một nhành hoa sen kèm dòng chữ, khi nào cần, con vẫn ngồi đây. Tình bạn đôi khi không nằm ở số lần xuất hiện, mà ở sự tinh tế biết khi nào nên đứng yên. 81. Người không rời đi khi ta trầm lặng là bạn. Khi ta rộn ràng, náo nhiệt, người ta dễ đến gần. Nhưng khi ta thu mình lại, ít nói, ít chia sẻ, sống chậm đi, thì ai còn ở lại? Chỉ có người bạn thật mới đủ kiên nhẫn để ngồi bên ta trong sự im lặng, không hối thúc, không phán xét. Lão Tử từng dạy, tĩnh nhi bất viễn, tĩnh nhi dĩ tồn. Sự tĩnh lặng giữ được người sâu sắc. Người khôn biết rằng, người chịu đựng được sự lặng thinh của ta chính là người đã thấu hiểu tâm can. Một nhà thơ nổi tiếng tại Hà Nội từng trải qua khủng hoảng tâm lý sau khi mất con. Trong gần 1 năm, ông không viết, không tiếp ai. Người duy nhất vẫn ghé qua mỗi tuần là họa sĩ Dư, bạn thời trẻ.
không hỏi han, chỉ để lại giỏ hoa hoặc một tập giấy trắng. Một năm sau, bài thơ đầu tiên trở lại mang tên vì có ai đó vẫn đến trong yên lặng. Người bạn thật không đợi ta phải kể, họ đã ngồi đó từ lâu, chờ ta hồi sinh. 82. Kẻ chỉ ưa náo nhiệt, không chịu nổi chiều sâu. Có người chỉ thích ta trong những buổi tiệc tùng, hội nhóm rộn ràng. Họ vui vẻ khi ta cười, nhưng rời đi khi ta buồn. Họ đến vì sự náo động, không chịu nổi những câu chuyện mang màu trầm. Mạnh Tử nói, tiểu nhân chỉ thích bề nổi, quân tử thích sự sâu lắng. Người khôn sớm phân biệt, ai chịu cùng mình ngồi trong những buổi chiều không có gì để kể, ấy mới là người đi cùng đường dài. Tại một nhóm bạn văn nghệ ở Sài Gòn, Chí, Nhạc Công từng trầm cảm sau thất bại sân khấu. Cả nhóm bạn từng anh em chí cốt dần ít liên lạc. Người duy nhất vẫn đến là Trâm, cô bạn làm kế toán, ít nói. Cô mang theo sữa nóng, im lặng nghe anh đàn những giai điệu rời rạc. Sau này, Chí chia sẻ, khi tôi hết hào quang, chỉ còn Trâm không sợ bóng tối. Người bạn thật là người không sợ khi ta lặng im, mà sợ nếu ta mãi không thể lên tiếng nữa. 83. Người không phán xét ta trong cơn giận là bạn. Cơn giận là lúc con người dễ thốt ra lời lẽ tổn thương. Bạn thật không vì một lời nặng tiếng mà kết tội ta. Họ biết giận chỉ là trạng thái nhất thời, không phản ánh trọn con người ta. Tăng Tử từng dạy, biết người khi họ giận mà vẫn thương họ được, ấy là người có tâm. Người khôn không vì một lần nóng giận mà đánh mất một người từng hết lòng với mình. Năm 1941, trong giai đoạn bị săn lùng ở chiến khu, Võ Nguyên Giáp từng cãi lớn với người bạn thân, Nguyễn Chí Thanh, vì bất đồng chiến lược. Tướng Thanh không phản ứng, chỉ lặng lẽ pha trà. Sau khi dịu xuống, ông Giáp xin lỗi. Câu trả lời là, tôi thương anh còn hơn điều anh vừa nói. Người thật lòng sẽ không phán xét ta ở phút yếu lòng, mà giữ trọn nghĩa tình sau đó. 84. Bè chỉ thích kết bạn với phần mạnh mẽ của ta. Có người chỉ thích ta khi ta giỏi giang, cứng cỏi, thành công. Nhưng khi ta yếu mềm, lo âu, bất ổn, họ xa cách, khó chịu. Họ không thương trọn con người ta, chỉ thương một phần họ ngưỡng mộ. Khổng Tử dạy, yêu người không trọn phần, thương người không bỏ đoạn. Người khôn giữ lại ai yêu cả mặt tối, vì ai chỉ thích ánh sáng sẽ sớm rời đi khi đêm tới. Một phụ nữ trung niên ở Đà Lạt từng mắc chứng lo âu sau khi chồng mất. Những người bạn cà phê ngày trước dần ít gọi. Chỉ có chị Hồng, người bán hoa, mỗi sáng đặt trước cửa nhà chị một bó hoa nhỏ, cùng tờ giấy. Hoa cũng héo, nhưng mai sẽ tươi lại. Chị chia sẻ, có người chỉ thích tôi lúc vui, có người ở lại lúc tôi rã rời. Bạn thật không chọn phiên bản mạnh nhất, mà thương tất cả những gì ta đang có. 85. Người không lợi dụng điểm yếu của ta là bạn. Khi ta chia sẻ bí mật, khiếm khuyết, nỗi đau, ta trao cho ai đó chìa khóa để làm tổn thương mình. Người bạn thật không bao giờ dùng nó để làm mình mạnh hơn ta. Họ giữ kín, giữ nhẹ, giữ như một phần nhân cách họ. Trang Tử từng nói, người giữ kín tổn thương của bạn là người biết bảo vệ lòng mình. Người khôn không cần quá nhiều người để chia sẻ, chỉ cần một người biết giữ. Tại một công ty truyền thông ở Hà Nội, cô phóng viên trẻ tên An từng chia sẻ chuyện từng bị bắt nạt thời phổ thông với đồng nghiệp. Một hôm, An bất ngờ thấy ảnh chụp cũ mình bị phát tán trong group, kèm lời cười nhạo. Người gửi là Linh, người chị thân thiết. Khi bị phát hiện, Linh chỉ nói, chị đùa thôi. An im lặng nghỉ việc. Cô viết, đôi khi một câu đùa cũng đủ giết một lòng tin. Người bạn thật không bao giờ biến điểm yếu của ta thành trò mua vui. 86. Người không bỏ rơi ta khi bị hiểu lầm là bạn.
khi danh dự bị tổn thương, khi ta bị đặt vào tâm điểm của những lời gièm pha, người bạn thật không rời đi. Họ không cần ta phải thanh minh, không cần biết rõ thực hư, chỉ cần tin ta. Khổng Tử từng nói, dĩ tín vi bản, lòng tin là gốc của nhân nghĩa. Người khôn không cần thế giới đứng về phía mình, chỉ cần một người bạn không quay lưng khi tất cả còn lại chỉ là nghi ngờ. Năm 1962, nhà toán học Lê Văn Thiêm bị một tờ báo nước ngoài vu cáo có liên hệ chính trị không minh bạch. Trong lúc dư luận hoang mang, giáo sư Hoàng Xuân Hãn vẫn mời ông tham gia vào một dự án khoa học lớn. Khi bị chất vấn, ông chỉ đáp, tôi tin người, không tin tin đồn. Sau này, mọi sự sáng tỏ. Ông Thiêm viết, khi tôi đứng giữa làn ranh của lòng tin và ngờ vực, ông Hãn là người bước qua ranh giới ấy, không do dự. 87. Kẻ lặng lẽ rời xa khi ta gặp rắc rối là bè. Trong thời điểm khó khăn, ta không cần ai gánh thay, chỉ cần ai đó không bỏ ta lại. Bè thì khác, họ thường âm thầm rút lui, không tiếng động, để lại khoảng trống lạnh lẽo. Họ không cần làm gì xấu, chỉ cần không làm gì là đã khiến ta đau. Mạnh Tử từng nói, thấy nguy mà không cứu, bất nghĩa. Người khôn đừng nhìn cách người khác đến, mà hãy nhớ cách họ rời đi. Một cựu giảng viên đại học ở Huế từng kể, khi bị vu oan ăn cắp bản quyền luận văn, ông gần như bị mọi người trong khoa quay lưng. Những người từng nhờ ông sửa bài, xin tài liệu đều bận. Chỉ có một sinh viên cũ tên Khang vẫn đến thăm, mang theo cuốn luận văn gốc ông từng biên soạn, giúp minh oan. Tôi không trách ai đã bỏ đi, tôi chỉ biết ơn người đã không rút lui, ông nói. 88. Người nhắc ta giữ đạo hiếu là bạn đáng trọng. Giữa dòng đời cuốn ta đi với những lo toan, vội vã, có người luôn nhắc ta nhớ về cha mẹ, về nguồn cội. Ấy là người có tâm lành, tình sâu. Tăng Tử dạy, hiếu là nền tảng của nhân, không hiếu, tất loạn tâm. Người khôn phải biết quý người nhắc mình gọi điện về nhà, mua thuốc cho mẹ, ngồi ăn với cha. Họ không sống thay ta, chỉ giúp ta không đánh mất phần người trong guồng quay bận rộn. Tại một công ty tài chính ở Sài Gòn, Thành, phó phòng, từng suýt hủy chuyến về quê ăn dỗ mẹ vì lịch họp đột xuất. Người bạn làm chung tên Lộc chỉ nói, mẹ chờ cả năm để gặp con, họp thì tuần nào chả có. Câu nói khiến Thành thức tỉnh. Anh xin nghỉ và về, cũng là lần cuối được ăn cơm với cha mình. Một lời nhắc đúng lúc, giữ lại cả một đoạn đời ý nghĩa. 89. Người lặng lẽ giúp ta sau lưng là bạn hiếm. Có người không cần tuyên bố, không cần cho ta biết, nhưng vẫn lặng thầm gỡ rối giúp ta, chỉ vì tình bạn, không mong ơn, không mong kể lại. Lão Tử từng dạy, vô danh chi đức, tối cao chi nghĩa. Đức không tên mới là đức lớn nhất. Người khôn hãy nhớ ơn những điều mình không nhìn thấy, vì rất có thể ai đó đã âm thầm cứu mình khỏi một vết trượt sâu hơn. Thời nhà Trần, tướng Trần Quốc Toản từng bị kìm lại trong hội nghị bình than do còn nhỏ tuổi. Ít ai biết, người đã âm thầm xin vua cho cậu quyền chỉ huy tiểu đội là tướng Trần Hưng Đạo. Khi được hỏi vì sao, ông đáp, nó có lửa, ta chỉ châm thêm gió. Sau này, Trần Quốc Toản trở thành một trong những thiếu niên anh hùng nhất lịch sử. Người bạn thật không cần vỗ tay, họ chọn đứng sau, đẩy gió vào cánh buồm. 90. Kẻ thường so sánh ta với người khác, không phải bạn. Người bạn thật nhìn thấy giá trị riêng của ta, không cần phải đặt ta cạnh ai để đánh giá. Còn bè, họ hay mượn danh góp ý để gieo vào ta mặc cảm, khiến ta nghi ngờ bản thân. Trang Tử từng nói, so sánh là cái gốc của đố kỵ. Người khôn phải cảnh giác trước những lời khen kiểu, cậu cũng giỏi, nhưng không bằng người này, người kia, vì trong đó chẳng có gì ngoài việc hạ thấp tinh thần ta một cách khéo léo. Trong một lớp năng khiếu văn học,
Hòa, học sinh chuyên, thường bị một bạn cùng nhóm liên tục so sánh với mình, người học giỏi hơn. Một hôm, cô giáo phát hiện và hỏi, em thấy Hòa kém chỗ nào? Cả lớp im lặng. Cô nói, so sánh là khi ta không có đủ sự công nhận cá nhân cho ai đó. Từ hôm đó, Hòa không thân thiết nữa, và cô học trò ấy tiến xa bằng chính giá trị riêng mình. 91. Người vui vì hạnh phúc nhỏ của ta là bạn chân thành. Người bạn thật không cần ta phải thành công vang dội, chỉ cần thấy ta bình yên, sống đúng với lòng mình, họ đã đủ vui. Họ không đợi sự kiện lớn, chỉ cần một tin nhỏ, một dấu hiệu khởi sắc là đủ để nở nụ cười. Khổng Tử từng nói, chi túc giả lạc, biết đủ là niềm vui. Người khôn giữ ai biết chúc mừng ta không vì thành tựu rực rỡ, mà vì thấy ta sống đúng, sống tốt từng ngày. Trong một phiên tòa nhỏ ở Hải Phòng, bà Tuyết, lao công về hưu, giành được quyền nuôi cháu ngoại sau 3 năm tranh chấp. Người đầu tiên vỗ tay khi tòa tuyên án không phải người nhà, mà là bà Sáu, bạn thân, sống ở khu tập thể. Khi hỏi lý do, bà Sáu nói, vì chị không cần thắng lớn, chỉ cần được ôm đứa nhỏ về nhà. Người bạn thật không cần lý do để vui, họ mừng vì thấy tim ta còn nguyên vẹn. 92. Kẻ xem thường lựa chọn sống an yên của ta không phải bạn. Trong thời buổi người người chạy theo danh vọng, có người chọn sống chậm, sống yên, sống đủ. Nhưng không phải ai cũng hiểu điều đó. Kẻ không thật sự quý ta sẽ chê ta thiếu tham vọng, chậm tiến, lười vươn lên. Lão Tử từng viết, biết dừng là sáng, biết lùi là mạnh. Người khôn nên giữ bên mình người tôn trọng lựa chọn sống khác biệt, dù nó không hào nhoáng. Thầy Trần, giáo viên dạy vật lý ở Nghệ An, từ chối lời mời về Hà Nội giảng dạy lương cao. Bạn cũ gặp lại cười, về phố mà làm lớn đi, bám mãi cái trường quê làm gì. Người duy nhất không cười là Nam, bạn cùng học đại học. Anh chỉ nói, có người thích đếm tiền, có người thích đếm sao. Đâu sai. Chọn sống khác không sai, sai là chê bai người sống khác. 93. Người biết cách yên lặng đi bên ta trong nỗi đau là bạn quý. Không phải ai cũng biết cách ở cạnh người đang đau mà không làm họ thấy mệt thêm. Có người nói quá nhiều, hỏi quá nhiều, nhưng bạn thật biết lùi lại, ngồi đó, hiện diện, như một ngọn đèn không ép ta phải soi, chỉ âm thầm sáng. Tăng Tử từng nói, thinh lặng là lời nói sâu sắc nhất giữa hai người đã hiểu nhau. Người khôn không cần lời an ủi, chỉ cần ai đó đủ tinh tế để không bỏ đi và không làm đau thêm. Năm 2015, cô giáo Hạnh mất con trong một tai nạn. Mọi người trong trường đều ngại tiếp xúc. Chỉ có bác bảo vệ tình, người bạn cũ, ngày nào cũng quét sân lớp, ghé lại chào, rồi đi, không một lời. 1 tháng sau, cô Hạnh nói, nếu không có tiếng chổi của bác, tôi không biết mình còn nghe được gì để sống tiếp. Yên lặng, nhưng có mặt, đôi khi là món quà lớn nhất giữa cơn đau. 94. Người không ghen tị với sự bình yên của ta là người sống biết đủ. Có người không ganh vì tiền bạc, danh vọng, mà lại đố kỵ khi thấy ta sống yên lành. Vì trong lòng họ đầy hỗn loạn, nên sự bình thản của ta khiến họ khó chịu. Người bạn thật thì ngược lại, họ mừng khi thấy ta an, dù chẳng có gì rực rỡ. Mạnh Tử dạy, bình an là phúc, không ồn ào là hạnh. Người khôn biết quý người mừng vì mình đang an ổn, chứ không phải người chỉ quan tâm khi mình náo động. Trong giới nghệ sĩ, có nữ diễn viên tên Dương giải nghệ ở tuổi 35 để mở quán trà nhỏ tại Hội An. Một số đồng nghiệp cũ bảo cô bỏ phí tài năng. Chỉ có Nguyên, bạn diễn, gửi hoa viết tấm thiệp, đời em đã đủ vai rồi, giờ đến lúc sống không cần thoại. Không phải ai cũng hiểu, bình yên là một thành tựu, không kém gì ánh đèn sân khấu.
95. Người không dùng lời khuyên để kiểm soát ta là người có tâm. Có người đưa ra lời khuyên không phải vì quan tâm, mà vì muốn điều khiển. Họ muốn ta nghe theo, sống theo, nghĩ theo cách của họ. Nhưng người bạn thật thì khác. Họ khuyên, rồi lùi lại. Họ tôn trọng lựa chọn sau cùng của ta, dù nó không giống kỳ vọng họ đặt ra. Trang Tử từng nói, dẫn dắt mà không trói buộc, ấy là đức. Người khôn lắng nghe lời khuyên, nhưng chỉ giữ lại điều không làm mất mình. Năm 2008, Phương, nhân viên văn phòng, định nghỉ việc để học làm bánh. Bạn thân là Duyên khuyên cô suy nghĩ kỹ. Khi Phương vẫn quyết đi, Duyên không cản nữa. 1 năm sau, tiệm bánh bột và hoa thành công. Duyên đến mua bánh, chỉ nói, tớ không cần cậu theo ý tớ, tớ cần cậu vui. Lời khuyên thật sự không ép ta thay đổi, nó để ta soi sáng lại chính mình. 96. Người không lợi dụng sự tổn thương của ta là người đáng giữ. Khi ta yếu đuối, dễ tin, dễ mở lòng, cũng là lúc dễ bị tổn thương nhất. Có kẻ mượn sự tổn thương đó để khơi lại nỗi đau, để thao túng, để khiến ta lệ thuộc. Nhưng bạn thật không làm thế. Họ nhẹ tay, nhẹ lời, nhẹ cả sự xuất hiện, vì họ biết mình đang đứng trước một vết thương còn rớm máu. Tăng Tử từng nói, kẻ nhân đức không dùng nỗi đau người khác làm sức mạnh cho mình. Người khôn hãy giữ lại ai bước thật khẽ khi đi qua lòng mình lúc đang dạn vỡ. Vào thời Lê Sơ, một học trò tên Hoành bị hàm oan trộm sách quý. Trong lúc bị xỉ vả, người bạn thân là Triệu Không Thanh Minh giúp, chỉ đến phủi bụi áo cho Hoành và nói, đừng để bụi bên ngoài dính vào trí bên trong. Khi sự thật được phơi bày, Hoành bật khóc, bạn tôi không thanh minh bằng lời, mà bảo vệ tôi bằng cách không khiến tôi xấu hổ hơn. Người hiểu nỗi đau sẽ không chạm vào nó, dù chỉ bằng ý nghĩ. 97. Kẻ hay mượn chuyện riêng tư để giễu cợt không phải bạn. Có những lời trêu đùa tưởng vô hại, nhưng lại làm xước lòng người, đặc biệt là khi chúng chạm đến những tổn thương sâu kín. Người bạn thật không lấy chuyện riêng để làm trò tiêu khiển, không cười trên nước mắt cũ của bạn mình. Mạnh Tử từng dạy, ngôn bất khả khinh, thương do khẩu xuất, lời nói không cẩn thận sẽ thành vết dao. Người khôn nên tránh xa kẻ luôn viện cớ chỉ đùa thôi để hợp thức hóa sự vô tâm của mình. Trong một công ty truyền thông, An từng bị đồng nghiệp giễu chuyện từng bị người yêu phản bội. Cô im lặng. Người duy nhất đứng ra là Thu, người chưa từng quá thân, nói thẳng, nếu nỗi đau của người khác là niềm vui của bạn, thì bạn nên nhìn lại mình. Từ đó, An xem Thu là người duy nhất có thể gọi là bạn, vì dám đứng giữa chợ đời để bảo vệ một điều tưởng nhỏ, lòng tự trọng. 98. Người luôn giúp ta giữ được phẩm giá là bạn tri kỷ. Không phải ai cũng nhắc ta giữ lấy khí chất khi lòng đang muốn buông xuôi. Có những lúc ta sẵn sàng vứt hết chỉ để được việc, được yên. Nhưng bạn thật sẽ kéo ta lại, không để ta đánh mất bản thân vì bất kỳ lý do gì. Lão Tử viết, đạo tại nhân, nhân bất giữ đạo, đạo diệt. Con người không giữ phẩm, đạo cũng tan theo. Người khôn biết trân trọng ai khiến ta sống có khí chất, dù phải đối mặt với thiệt thòi trước mắt. Trong chiến tranh, nhà văn Nguyễn Huy Tưởng từng định sửa chi tiết tiểu thuyết để được in nhanh. Người bạn là Tô Hoài đọc và chỉ nói, anh viết vì độc giả hay vì sợ bị gạt khỏi cuộc chơi? Nguyễn Huy Tưởng giữ nguyên bản thảo. Nhiều năm sau, ông kể, một người bạn nhắc tôi giữ văn, giữ cả nhân cách. Bạn thật không để ta trở nên dễ dãi, kể cả khi điều đó giúp ta thành công. 99. Kẻ luôn nhắc lại lỗi lầm cũ không phải bạn. Ai cũng từng sai, nhưng nếu lỗi lầm ấy cứ bị nhắc lại, lôi ra, dùng để khống chế, để làm vết cứa, thì người làm thế không còn xứng với danh xưng bạn. Khổng Tử từng dạy, quân tử trách mình,
Tiểu nhân trách người. Người bạn thật biết dừng lại ở quá khứ, để bạn mình có cơ hội bắt đầu lại ở hiện tại. Người khôn phải tránh xa ai luôn sống với dĩ vãng của người khác. Một kỹ sư ở Đà Nẵng từng bị bắt quả tang uống rượu khi đang trực, suýt mất việc. Sau khi bị xử lý nội bộ, anh sửa mình, làm việc chăm chỉ. Nhưng người bạn tên Hưng, từng học chung, mỗi lần họp lớp đều lôi chuyện cũ ra nhắc. Hồi đó mày nhớ bị đuổi suýt chết không? Sau này, anh kỹ sư viết, người khiến ta nhớ mình từng tệ là xã hội. Người khiến ta tin mình không thể tốt lên là bè. Bạn không nhắc lỗi để làm đau, mà để nhắc rằng mình đã vượt qua. 100. Người làm ta muốn trở thành phiên bản tốt hơn là bạn thật sự. Có người bạn không cần nói đạo lý, không cần khuyên răn. Họ sống đúng, sống đẹp, sống tinh tế đến mức khiến ta không nỡ sống tệ nữa. Ở cạnh họ, ta thấy muốn sửa mình, muốn học thêm, muốn bước nhẹ, nói cẩn trọng. Trang Tử từng nói, cận nhân thiện giả, như phấn hương giả, gần người thơm, tự khắc thơm theo. Người khôn không chỉ giữ bạn khiến ta thấy vui, mà giữ người khiến ta muốn sống tử tế hơn mỗi ngày. Một học trò của thiền sư Nhất Hạnh kể, mỗi lần nhìn thầy bước, tôi thấy mình cần bước chậm hơn. Mỗi lần nghe thầy nói, tôi thấy mình cần bớt lời hơn. Không ai dạy, không ai ép, nhưng ở bên người có đức hạnh, lòng mình tự động biết ngượng nếu sống sai. Bạn như gió mát, không chạm tay, nhưng khiến lòng ta dịu lại. 101. Người khiến ta muốn quay về sau mỗi vấp ngã là bạn. Không phải ai cũng có thể làm điểm tựa cho người khác. Có người sau thất bại càng thấy xung quanh trống rỗng. Nhưng có một người, chỉ cần họ nói về đi, ta đã có lý do đứng dậy. Khổng Tử từng dạy, nơi nương tựa lớn nhất của con người không phải là nhà, mà là người khiến họ muốn về nhà. Người bạn thật là nơi để quay lại, không phải bằng vật chất, mà bằng bình yên. Năm 2017, một ca sĩ nổi tiếng từng bỏ nghề sau scandal đạo nhạc. Trong lúc mạng xã hội tấn công dữ dội, một người bạn cũ, hiện làm giáo viên âm nhạc, đến nhà anh, đặt một bản nhạc lên bàn và nói, cậu từng dạy mình về giai điệu, giờ dạy lại chính cậu nhé. Vài tháng sau, nam ca sĩ trở lại sân khấu bằng một bài hát tự sáng tác. Anh chia sẻ, tôi quay về, không phải vì hết tổn thương, mà vì có người tin tôi vẫn còn xứng đáng. 102. Kẻ không tha thứ dù ta đã sửa mình, chưa bao giờ xem ta là bạn. Ai cũng có thể sai, nhưng nếu đã sửa, đã sám hối, mà vẫn bị giữ lại ở lỗi lầm, thì người kia không còn thương. Tăng Tử từng dạy, người hiền thì đổi lỗi, kẻ tiểu thì khắc lỗi. Bạn thật sẽ không để lỗi cũ trở thành xiềng xích vĩnh viễn. Họ không quên, nhưng họ không dùng nó để giam giữ tâm hồn ta. Thời Minh Mạng, danh sĩ Nguyễn Văn Siêu từng vướng sai phạm nhỏ trong kỳ thi. Bị khiển trách, ông lui về ở ẩn, chuyên tu học. Một năm sau, chi phủ cũ, người từng học chung, tìm đến, đưa thư tiến cử. Lỗi của người biết sửa là bài học, không phải bản án. Ông Siêu trở lại, và sau này là tác giả Văn Tả Ao, trở thành danh nhân giáo dục đất Việt. Bạn thật không bắt ta làm người hoàn hảo, mà mong ta không bỏ lỡ cơ hội làm lại. 103. Người giữ được sự tôn trọng kể cả khi giận là người có tâm. Giận là cảm xúc, nhưng thái độ khi giận mới phản ánh bản chất. Có người khi giận lật mặt, nhục mạ, tung hê bí mật, đó không phải bạn. Bạn thật có thể giận, nhưng vẫn giữ lễ, giữ ranh giới. Trang Tử nói, kẻ biết thương vẫn giữ nghĩa ngay cả lúc không còn vui. Người khôn không sợ giận, chỉ sợ bị xem thường bởi chính người từng gọi là thân thiết. Một doanh nhân ở Huế từng mâu thuẫn gay gắt với người cộng sự lâu năm. Trong lúc cãi vã,
Chỉ có một câu khiến ông xúc động: tôi giận anh, nhưng tôi vẫn nể những gì anh từng làm. Họ tách ra, không làm chung nữa, nhưng vẫn giữ lời chào, lời chúc Tết. Không phải mọi tình bạn đều kéo dài, nhưng có thể kết thúc mà vẫn còn nguyên sự tôn trọng. 104. Bè là người chỉ ở cạnh khi ta vui vẻ, dễ thương. Có những mối quan hệ tưởng chừng thân thiết, nhưng chỉ kéo dài được khi ta luôn nhún nhường, tươi cười, chiều lòng. Một khi ta sống thật, mệt mỏi, cáu gắt, khó tính, họ rút lui. Lão Tử từng nói, đạo không cố định, lòng người mới thử thách được chân tình. Người khôn phải giữ ai dám ở bên mình cả khi ta xấu xí nhất, không phải người chỉ chấp nhận phiên bản được tô màu. Tại một lớp học vẽ ở thành phố Hồ Chí Minh, Hà, cô gái cởi mở, vui tính, từng có nhóm bạn thân thiết. Khi mẹ cô qua đời, Hạ trở nên trầm lặng. Dần dần, nhóm bạn ít liên lạc, thậm chí nói cô u ám. Chỉ có Lân, người ít giao tiếp trước đó, ngày nào cũng đến ngồi cùng, không ép Hạ nói gì. Một thời gian sau, Hạ chia sẻ, Lân là người duy nhất dám ngồi cạnh tôi khi tôi không còn dễ thương như cũ. 105. Người làm ta quên cảm giác phải cố gắng trở nên tốt là bạn thật. Có những người khiến ta thấy mệt mỗi lần gặp, vì luôn phải tỏ ra ổn, vui, hay ho, giỏi giang. Nhưng bạn thật là người trước mặt họ, ta có thể lười, có thể mệt, có thể xấu xí mà không lo bị đánh giá. Khổng Tử từng nói, hữu nhi bất giả, giao nhi vô lễ, kỳ nghĩa tồn hồ tâm. Có bạn mà không phải diễn, ấy mới là bạn. Người khôn không cần nhiều bạn để ngẩng cao đầu, chỉ cần một người để cúi đầu mà không thấy nhục. Ở làng quê Quảng Trị, hai cụ già tên Lập và Hòa chơi thân hơn 60 năm. Cụ Lập hay càm ràm, cụ Hòa hay ngủ gật giữa lúc nói chuyện. Khi người cháu hỏi sao cụ không giận, cụ đáp, vì bên ông ấy tôi không phải cố vui, tôi chỉ cần thở là đủ. Tình bạn thật là nơi ta có thể thở, chứ không phải nơi ta gồng. Thưa bạn, trong suốt cuộc đời, chúng ta sẽ gặp hàng trăm, hàng ngàn người bước qua cuộc sống mình, nhưng chỉ có rất ít người đủ chân thành để ở lại và gọi là bạn. Cổ nhân xưa dạy rằng, tri kỷ nan cầu, hữu giao nan giữ. Bạn tri kỷ khó tìm, mà giữ được càng khó hơn. Chúng tôi hy vọng rằng, qua những lời dạy sâu sắc trong video hôm nay, bạn đã phần nào soi sáng lại những mối quan hệ quanh mình. Ai đang nâng bạn lên, ai đang kéo bạn xuống, ai đang ở lại vì tình, ai chỉ bám theo vì lợi. Nếu những chia sẻ này chạm đến bạn, xin hãy lan tỏa bài học của cổ nhân đến nhiều người hơn nữa. Bạn thân mến, sau khi xem xong video, bạn nghĩ đâu là dấu hiệu rõ ràng nhất để phân biệt bạn và bè? Hãy chia sẻ cảm nhận hoặc câu chuyện riêng của bạn dưới phần bình luận. Đừng quên nhấn nút đăng ký kênh Cổ Nhân Dạy để không bỏ lỡ những lời dạy cổ xưa vẫn còn nguyên giá trị trong cuộc sống hiện đại. Mỗi một lượt chia sẻ, mỗi một lượt đăng ký chính là lời tiếp nối cho trí tuệ ngàn đời. Hẹn gặp lại bạn trong những bài học kế tiếp. Cảm ơn bạn đã lắng nghe bằng cả trái tim.